Cái tát này là đánh anh tội bất kính. Mày không phục sao? Cái tên phế vật ngông cuồng này, mày dám đánh tao? Tao đây đại diện cho 3 vị đại thần vệ. Mày đánh tao chính là bất kính với thần vệ. 3 vị thần vệ đứng trước mặt tôi, còn không dám nói chuyện với tôi như vậy. Anh chỉ là một hạ nhân nhỏ nhoi, cũng xứng đối xử với tôi như thế sao? Có lời gì bảo 3 người bọn họ bước ra, tự mình nói với tôi. Lớn mật, dám bất kính với thần vệ. Mày mất mạng vạn lần cũng khó chuộc tội. Người đâu? Lấy lưỡi hắn ra cho tao. Nếu các người đã chán sống như vậy, vậy tôi sẽ thay 3 tên kia dạy dỗ các người một trận nên thân. Khẩu khí thật lớn. 3 vị đại nhân, các ngài cuối cùng cũng đến rồi. Tên tiểu tử này quả thực coi trời bằng vung, hoàn toàn không xem các ngài ra gì cả. Câm miệng, ở đây không có phần cho anh nói. Tên họ Tần kia, ngay trước mặt 3 chúng ta, cậu dám đánh người của ta. Cậu thật sự quá kiêu ngạo rồi. Đâu có, 3 vị thần vệ ngày nào cũng bận trăm công nghìn việc, bận rộn không ngơi tay. Tôi chỉ là giúp các người dạy dỗ người dưới trướng của các người thôi, bảo bọn họ đừng có cái kiểu khinh người như vậy. Thứ không biết điều. Cậu là cái thứ gì? Cũng xứng đại diện cho chúng ta hành sự sao? Câu này anh nói đúng rồi. 3 người các người quả thực không xứng để tôi đại diện cho các người hành sự. Tần Phóng, cậu đừng quá kiêu ngạo. Đừng tưởng rằng có Trương bộ trưởng và Hỏa Phượng chống lưng, hôm nay cậu gây rối trước. Cho dù bây giờ tôi lấy mạng cậu, 2 người bọn họ cũng không dám nói gì đâu. Gây rối? Không, các người đã đánh giá quá cao bản thân mình rồi. Hôm nay tôi không phải đến để gây rối, tôi đến là để khiến các người biến mất khỏi thế giới này. Được lắm, ai cũng nói thiếu gia Tần gia lòng cao hơn trời, ngạo khí ngút trời. Hôm nay tôi thật sự muốn diện kiến ngay tại đây, ở đây. Mặc dù hơi không hợp lẽ thường, nhưng cũng giúp chúng ta tiết kiệm được không ít chuyện. Dù sao đây cũng là nơi công cộng, nếu để vị đại nhân kia biết được, phần lớn sẽ trách tội chúng ta làm việc không hiệu quả. Chi bằng vào bên trong giải quyết. Tần thiếu gia, tôi khâm phục sự can đảm của cậu. Có gan, cậu cứ vào trong mà so tài. Có gì mà không dám. Đây là ý gì? Dọn cho tôi một bữa tiệc hồng môn sao? Đối phó với cậu còn cần đến mấy huynh đệ chúng tôi ra tay sao? Những người này đã đủ để đối phó với cậu rồi. Dám mạo phạm 3 đại thần vệ bọn ta, hôm nay tôi sẽ khiến cậu mất mạng không có đất chôn thân. Lên! Mạo phạm uy nghiêm của các người. Các người thân là vệ binh của Hoa Quốc, giúp kẻ tiểu nhân ức hiếp bách tính, muốn lấy mạng vợ tôi. Loại người xấu xa như các người cũng xứng đi nói người khác mạo phạm uy nghiêm của các người sao? Ý gì? Chúng tôi chưa hề động đến vợ cậu. Tang vật ở đây, các người còn dám chối cãi? Đây là ngọc bội mà đại nhân ban tặng cho chúng ta. Chẳng lẽ nói đây là ý chỉ của đại nhân? Phải thì sao? Tần Phóng, vợ cậu tính là thứ gì? Chỉ là một người phụ nữ mà thôi. Bọn ta muốn lấy mạng là lấy mạng thôi. Có thể mất mạng trong tay bọn ta coi như là vinh hạnh của các người. Cậu đó cứ tạ ơn trời đất đi. Các người thừa nhận là tốt rồi. Như vậy lát nữa khi tôi lấy mạng các người, tôi sẽ không cần cảm giác tội lỗi lớn đến thế nữa. Muốn lấy mạng bọn ta chỉ dựa vào cậu thôi sao? Trước tiên hãy bước lên bậc thang này, đứng trước mặt bọn ta rồi hãy nói. Đi. Dám bất kính với thần vệ, lát nữa sẽ khiến anh phải quỳ xuống cầu xin các vị đại nhân tha thứ. Các người sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ dựa vào đám phế vật ăn bám này cũng có thể đánh bại tôi chứ? Vậy anh cứ thử xem. Đây là ngọc bội mà vị đại nhân kia ban cho chúng ta khi được phong làm 3 đại thần vệ. Chỉ có 3 người chúng ta và đại nhân có. Sao lại rơi vào tay tên nhóc đó? Chẳng lẽ đại nhân thật sự đã động thủ với vợ của Tần Phóng? Đây không phải là chuyện chúng ta nên nghĩ. Vị đại nhân kia địa vị cao quyền lực lớn, ngài ấy muốn lấy mạng một đại tiểu thư của nhà họ Hàn, có gì quan trọng đâu. Ngược lại tên Tần Phóng kia, vợ hắn có thể sống sót đã là đại nhân nương tay rồi. Hắn lại không biết trời cao đất rộng đến tìm chúng ta. Không sao, dù sao hắn cũng là một người sắp mất mạng rồi. Chốc lát nữa chúng ta sẽ lấy đầu hắn dâng lên cho đại nhân.
Còn về vợ hắn thì tôi sẽ thay hắn chăm sóc thật tốt. Lão Bạch, anh đừng có rảnh với tôi đấy nhé. Mấy hôm trước, tôi vừa nghĩ ra một trò chơi mới, vừa hay, tìm cô nàng kia thử xem sao. Thằng nhóc nhà cậu xem ra còn nhanh hơn tôi tưởng tượng. Bọn chúng đều là tinh nhuệ do chúng tôi bồi dưỡng. Một mình cậu, một mình đã lấy mạng hết bọn chúng. Một lũ rác rưởi. Việc có thể làm bẩn tay tôi chính là vinh dự lớn nhất trong đời bọn họ rồi. Tiếp theo thì đến lượt các người rồi. Nghe thấy chưa? Hắn ta dám đòi lấy mạng chúng ta. Đây đúng là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Thằng nhóc, tôi thừa nhận cậu quả thực có chút bản lĩnh. Nhưng mà chỉ dựa vào những thứ này mà muốn lấy mạng chúng tôi, cậu nghĩ rằng vị trí thần vệ của chúng tôi cũng giống như cậu là dựa vào việc ăn bám mà có được sao? Muốn lấy mạng chúng tôi, đến đây đi, ra tay đi. Bạch Nha, anh quá đề cao hắn rồi. Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên phế nhân trốn sau lưng phụ nữ. Vừa nãy khẩu khí không phải rất cuồng ngạo sao? Tôi nói cho cậu biết, chỉ cần hôm nay cậu dám đụng đến một sợi lông tơ của tôi, thì ngày mai tôi sẽ khiến Hàn gia bị xóa tên khỏi kinh đô. Tôi đụng đến anh rồi đấy, thì sao hả? Cậu, cái gì mà ba đại thần vệ cũng dám sổ bậy trước mặt tôi. Tôi thấy các người là không biết chữ mất mạng viết như thế nào. Tiểu tử, hôm nay tôi sẽ lấy ra lấy gân cậu. Vậy anh cứ thử xem sao. Thanh Long, lão Bạch lần này phải dốc hết thực lực thật sự rồi. Thằng nhóc này chắc chắn phải mất mạng. Đáng tiếc thật, tôi không thể tự tay tận hưởng niềm vui giày vò hắn nữa rồi. Lão Bạch mất mạng rồi. Cái gì mà ba đại thần vệ, cũng chỉ có thế mà thôi. Tên khốn kiếp, cậu dám lấy mạng lão Bạch. Tiểu tử, tôi muốn cậu phải đền mạng. Vậy thì cũng phải xem anh có bản lĩnh đó không đã. Tên phế vật, đừng tưởng tôi không biết. Cậu là dựa vào đánh lén mới lấy mạng được lão Bạch. Cậu nghĩ cậu thật sự có bản lĩnh đó sao? Hôm nay tôi sẽ lấy tội danh dám phạm thượng, lấy mạng thần vệ Hoa Quốc để xử phạt cậu ngay tại chỗ. Một tên không tôn trọng pháp luật, coi thường bách tính như cỏ rác, cũng dám đại diện cho luật pháp sao? Tôi thấy bây giờ nên đến lượt anh xuống dưới bầu bạn với hắn rồi. Không thể nào. Cậu chỉ là một phàm nhân, làm sao có thể có được bản lĩnh lớn như vậy? Cậu rốt cuộc là ai? Là kẻ sẽ lấy mạng anh. Thanh Long, dùng cái đó đi, chúng ta cùng lên lấy mạng hắn. Được. Kẻ có thể khiến chúng ta phải dùng đến thứ này ở Hoa Quốc, ngươi là người đầu tiên. Thân là thần vệ, lại dám dựa vào việc uống thuốc để tăng cường thực lực. Thôi vậy, cứ để các ngươi biết khoảng cách giữa ngươi và ta. Nhất kiếm diệt thần Phật. Chiêu này là Trảm Long Cửu Kiếm. Không thể nào, ta chỉ thấy một người từng sử dụng qua. Chẳng lẽ nói ngươi là kiếm đế đại nhân? Kiếm đế? Xem ra mắt của các ngươi vẫn chưa quá mù. Kiếm đế? Hắn làm sao có thể là kiếm đế chứ? Thân phận của ta cần gì ngươi phải tin? Tên họ Tần kia, ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi dám làm tổn thương ta, dù chỉ một sợi lông tơ, vị đại nhân đứng sau lưng ta sẽ tiêu diệt sạch sẽ Tần gia ngươi và Hàn gia trong một lần. Lại là vị đại nhân kia. Bây giờ ta cho ngươi một cơ hội. Nói, hắn là ai? Ngươi nói ra ngay bây giờ. Ta có thể tha cho ngươi một mạng. Ta khinh, muốn ta bán đứng đại nhân? Mơ đi, ngươi có khí phách, bản đế kính nể. Nhưng lời ngươi nói, bản đế không thích. Còn ngươi thì sao? Muốn giống như hắn sao? Không, tôi sai rồi đại nhân. Tôi sai rồi, tôi thật sự sai rồi. Tôi sẽ nói hết những gì tôi biết cho ngài. Cầu xin ngài đừng lấy mạng tôi, bớt nói lời vô ích.
Kẻ đứng sau là ai? Là một trong 5 vị bộ trưởng, Bạch Tổ. Tất cả đều do hắn ta lên kế hoạch, là hắn ta muốn lấy mạng ngài. Cái gì? Lại là Bạch Tổ? Tên máu lạnh này, hắn ta và ông nội ta là anh em kết nghĩa. Vì cái vị trí này của ta, lại dám tuyệt sát Tần gia ta. Ta nhất định sẽ khiến hắn mất mạng không có chỗ chôn. Đại nhân, những gì tôi biết tôi đều đã nói hết rồi. Cầu xin ngài tha cho tôi một mạng. Tội mất mạng có thể tha, tội sống khó thoát. Võ công của ngươi đã bị ta phế bỏ hoàn toàn. Kể từ bây giờ, cút ra khỏi kinh đô cho ta, đừng để ta nhìn thấy ngươi nữa. Cảm ơn, Kiếm Đế đại nhân. Bạch Tổ, tiếp theo chính là ân oán giữa chúng ta. Sân bay Vân Cảnh của Hoa Quốc. Tần Phóng, tôi không cần biết cậu vì lý do gì. Bách vạn thiên tai thiết kỵ tuyệt đối không được vượt qua biên giới. Có chuyện gì? Chúng ta có thể ngồi xuống bàn bạc kỹ lưỡng. Nhà tan cửa nát, vợ con bị lừa gạt. Quốc chủ, Trường lão, sau khi Tần Phóng làm xong chuyện, tôi sẽ xin lỗi hai vị sau. Tần Phóng, cậu mau. Kiếm Đế đại nhân, Bách vạn thiên tai thiết kỵ đã chuẩn bị sẵn sàng. Chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng, chúng tôi lập tức san bằng phía Bắc Kim Quốc. Chỉ là sau trận chiến này, thế giới sẽ lại một lần nữa rơi vào cảnh lầm than. Ngài có chắc chắn không? Truyền lệnh của ta, thiên tai thiết kỵ trấn giữ Vân Cảnh. Không có Kiếm Đế lệnh của ta, không một ai được phép rời đi. Ngoài ra, cô đi điều tra xem lần này những thế gia nào đã tham gia tiêu diệt Tần gia ta. Đợi ta cứu vợ con về, ta sẽ tính sổ từng người một bọn chúng. Rõ. Thuộc hạ đã tra ra được nơi ở của vợ con ngài là khu công nghiệp Âu Đức, ở phía Bắc Kim Quốc. Phía Bắc Kim Quốc, ta nhớ là Chu Mãnh và lão Tào cũng ở đó. Chuẩn bị trực thăng, hôm nay ta phải lên đường cứu vợ con ta về. Rõ. Thuộc hạ sẽ đi ngay lập tức. Niệm Ảnh, Ngữ Nhi, anh đến cứu hai mẹ con em đây. Biệt thự của Chu Mãnh, Tiểu Phóng. Chu Mãnh, bạn tốt của Tần Phóng. Cậu cứ yên tâm, tôi đã liên lạc với lãnh đạo của khu công nghiệp Âu Đức rồi. Vợ con của cậu, tôi đảm bảo sẽ không sao. Tối nay cậu cứ ở lại đây một đêm, ngày mai chúng ta sẽ đi đón họ về. Mãnh tử, tôi không gặp được họ thì không yên tâm. Tôi vẫn nên đi ngay bây giờ. Tiểu Phóng, cậu cũng phải thông cảm cho tôi một chút chứ. Dù sao tôi cũng phải lăn lộn ở khu vực này mà. Hơn nữa, lỡ như chọc giận bọn họ, vợ con của cậu e rằng sẽ bị bọn họ lấy mạng đấy. Tôi đảm bảo với cậu, họ đã được sắp xếp ổn thỏa rồi. Cậu cứ yên tâm đi. Cứ yên tâm nghỉ ngơi đi, nghỉ ngơi một chút. Sảnh chính khu công nghiệp Tam Giác. Giám đốc Kim, lần này là hàng lớn đấy. Giám đốc Kim, giám đốc khu công nghiệp Tam Giác, người của Hoa Quốc. Mọi cơ quan trong cơ thể đều là hàng chất lượng cao, có thể bán được rất nhiều tiền đấy. Cậu không bị mê man sao? Lượng thuốc đó đủ để làm mê man cả một con voi đấy. Công lực của tôi đã đạt đến cảnh giới hóa cảnh. Chỉ là chút mê dược còn con có thể làm gì được tôi. Những kẻ bên trong, thả vợ con tôi ra, bằng không tôi sẽ san bằng cái khu công nghiệp này của các người. Đây là khu công nghiệp Tam Giác đấy. Cậu cũng không đi thám thính thử xem trong khu công nghiệp này ai dám đàm phán điều kiện với tôi hả? Thêm vài người nữa, mang theo dao. Kiếm đến. Giả thân giả quỷ. Người đâu? Lấy cánh tay hắn xuống cho tao. Tất cả dừng tay cho tôi. Tào Phương Nguyên, bạn của Tần Phóng. Tào hội trưởng, anh đây là ý gì? Lão Tào, sao cậu lại ở đây?
Giám đốc Kim, trong khu công nghiệp này, ai anh cũng có thể động vào. Chỉ riêng người này, anh không được động đến. Nực cười. Tào hội trưởng, anh tốt nhất nên làm rõ, trong khu công nghiệp này không có ai mà tôi không thể động vào. Hắn ta rất lợi hại sao? Có mạnh hơn con dao trong tay tôi không? Không biết. Giám đốc Kim đã từng nghe qua đội chiến đấu mạnh nhất Hoa Quốc, Thiên Tài Thiết Kỵ chưa? Thiên Tài Thiết Kỵ chính là đội quân công vô bất khắc, chiến vô bất thắng. Mỗi binh sĩ thể chất đều như siêu nhân, tướng quân càng có thể lấy một địch vạn trong truyền thuyết. Tương truyền, thủ lĩnh của Thiên Tài Thiết Kỵ chính là Vạn Cương Kiếm Đế, lại còn là một cường giả tối cao, vượt trên cả thần minh. Nghe nói hắn vừa mới ở biên giới một kiếm chém mất mạng thiên sứ thần của Ưng Liên bang đấy. Lẽ nào vị này đến từ Thiên Tài Thiết Kỵ? Nói thẳng luôn đi, tôi và anh ấy từng phục vụ trong Thiên Tài Thiết Kỵ. Nhiệm vụ mà thiếu gia Vương giao phó vẫn chưa hoàn thành, không cần thiết phải gây ra xung đột gì với hắn vào lúc này. Giám đốc Kim, cứu tôi, mau cứu tôi giám đốc Kim. Nói, vợ con tôi đang ở đâu? The film was translated and narrated by M Media. Anh dám hành hung trước mặt tôi, gan anh lớn thật. Chuyện này tôi không biết gì cả. Là tên đàn em này, hắn tự ý hành động. Anh Giám đốc Kim, chuyện ngày hôm nay Tào mỗ tôi đã ghi nhớ. Hôm khác nhất định tôi sẽ tố cáo với ông chủ của anh. Chúng ta đi thôi. Kính tiễn Tào hội trưởng. Lão Tào, cậu cản tôi làm gì? Cái nơi quỷ quái này hại người không ít, cứ để tôi san bằng nó đi. Tiểu Phóng, cậu không biết rồi, đây không phải là khu công nghiệp Âu Đức, mà là khu công nghiệp Tam Giác. Khu công nghiệp Âu Đức thật sự còn nguy hiểm gấp trăm lần nơi này. Nghe nói thế lực đứng sau nó vô cùng phức tạp, còn có sự tham gia của các cấp cao từ nhiều quốc gia. Cái gì? Cái nơi quỷ quái này lại còn có sự ủng hộ của các cấp cao từ nhiều quốc gia sao? Dùng phương thức tàn nhẫn vô nhân đạo này để vơ vét tiền bạc, đúng là lũ máu lạnh mà. Đừng manh động Tiểu Phóng, đây không phải là Hoa Quốc, chỉ cần sơ suất một chút là có thể vạn kiếp bất phục. Tôi phải đi khu công nghiệp Âu Đức cứu vợ con tôi về. Những lời tôi nói, cậu không nghe thấy câu nào sao? Khu công nghiệp Âu Đức này có la lịch bí ẩn, không phải là nơi cậu có thể lai chuyển được. Xúc phạm vợ con tôi, đừng nói là một khu công nghiệp, cho dù là trăm vạn quân đội chắn trước mặt tôi thì đã sao? Cái nơi quỷ quái này đã hại vô số bách tính Hoa Quốc ta. Nếu tôi không trừ khử nó, làm sao xứng đáng với thân phận của tôi? Cậu... Thôi được rồi lão Tào, đừng khuyên nữa. Cậu chỉ cần đưa tôi đến đó là được. Tôi tuyệt đối sẽ không liên lụy đến cậu. Được rồi, tôi đã đưa ra lời cảnh báo cho cậu rồi, cậu đừng trách tôi. Đa tạ. Vương Thế Nam, không ngờ lại là anh lừa chúng tôi đến nơi này. Hàn Niệm Ảnh, đại tiểu thư Hàn gia, mau thả chúng tôi ra, nếu không thì Hàn gia chúng tôi sẽ không tha cho anh đâu. Vẫn còn ở đây mà, ra vẻ đại tiểu thư Hàn gia với tôi sao? Mấy năm không gặp, cô lại càng ngày càng có sức hấp dẫn đấy. Chú không được đụng vào mẹ tôi, Tần Ngữ, con gái của Hàn Niệm Ảnh và Tần Phóng. Con gái cô sinh ra cũng thật xinh đẹp. Cô cứ yên tâm, đợi khi nó lớn, tôi nhất định sẽ chăm sóc nó thật tốt. Nếu anh dám đụng vào con gái tôi, cho dù anh có trốn đến chân trời góc bể, Tần Phóng cũng tuyệt đối sẽ không tha cho anh đâu. Cái tên phế vật đó đang ở ngoài sân kia, nói không chừng hắn đã bị lấy mạng rồi. Anh nói gì cơ? The film was translated and narrated by M Media. Chỉ bằng mày mà cũng dám đến địa bàn của tao gây rối sao? Vợ con tôi đâu? Mau thả họ ra. Xin lỗi nhé, chỗ bọn tao đây bắt cóc quá nhiều người. Tao không biết mày đang nói ai với ai nữa. Mày có thể ra sau núi mà tìm, nói không chừng còn có thể nhìn thấy mộ của họ đấy. Còn dám nói bậy với tôi đã điều tra rồi. Đoạn phim chính là được gửi ra từ chỗ các người. Anh dám nói vợ con tôi không ở đây sao? Mày nói người phụ nữ đó sao? Chính là ở đây. Nhưng mà bây giờ thì chắc là bị Vương Thiếu giày vò đến mức không xuống giường được rồi. Các người chán sống. Mày chẳng qua chỉ là một tên nhãi danh mà thôi, còn dám ở đây lớn tiếng hoanh hoang. Mày muốn mất mạng, tao sẽ thành toàn cho mày. Ra tay. Đừng đánh mất mạng hắn, để lại cho hắn một hơi thở thôi, để hắn nhìn cho rõ Vương Thiếu đã giày vò người phụ nữ của hắn như thế nào. Xử lý hắn.
Đại ca có gì từ từ nói, cho anh thêm một cơ hội nữa. Vợ con tôi ở đâu? Đại ca, tôi thật sự không thể nói được mà. Nếu tôi nói ra, Vương Thiếu sẽ không tha cho tôi đâu. Nếu đã như vậy, bây giờ tôi sẽ cho anh mất mạng. Đừng mà, tôi sẽ dẫn anh đi. Ngữ Nhi, anh cuối cùng cũng đến rồi. Em yên tâm, có anh ở đây sẽ không để mẹ con em phải chịu tổn thương nữa. Tần Phóng, tên phế vật nhà mày lại thật sự tìm được đến đây. Vương Thế Nam, hóa ra tất cả chuyện này đều là do anh giở trò. Mày biết rồi thì sao? Mày nghĩ mày là ai chứ? Là vị thiếu gia của gia tộc hàng đầu kinh đô sao? Ở đây, chỉ cần tao muốn mày mất mạng, chỉ là chuyện một câu nói thôi. Vậy sao? Mày muốn làm gì? Lấy mạng anh? Mày dám sao? Sau lưng tao chính là Vương gia, một trong tứ đại gia tộc kinh đô, ở đây còn có quan hệ với quân phiệt. Mày dám động đến một sợi lông tơ của tao, tao sẽ khiến mày không thể rời khỏi Kim Quốc. Nhục mạ vợ con tôi, cho dù là thần Phật đầy trời này, tôi cũng dám một kiếm chém sạch. Quân phiệt Cát Lợi đã đến. Hắn ta đã dẫn dắt một phương kiêu hùng của vạn quân Kim Quốc. Trên mảnh đất này, hắn chính là trời. Tần Phóng, mày không thoát được đâu. Vợ con mày cũng vậy. Cho dù là trăm vạn quân kéo đến, tôi cũng không hề sợ hãi. Huống chi, hắn chỉ là một quân phiệt nhỏ bé. Hôm nay, ngay trước mặt mọi người ở Kim Quốc, hãy để bọn chúng thấy kết cục của kẻ dám ức hiếp người nhà tôi. Đại tướng quân, mau cứu tôi, Vương gia tôi nhất định sẽ hậu tạ. Câm miệng lại cho ta, chỉ là một tên nhãi danh còn con. Cát Lợi, tướng quân phía Bắc Kim Quốc, cậu đã ăn gan hùm mật gấu rồi sao? Mau thả Vương thiếu ra, tôi còn có thể giữ lại cho cậu toàn thây. Vậy sao? Sao ông không hỏi xem tôi có để cho các người được toàn thây hay không? Được lắm, vậy thì cậu cứ thử xem xương của cậu cứng hơn hay là thứ trong tay bọn ta cứng hơn. Còn về vợ con cậu, cậu cứ yên tâm, sau khi cậu mất mạng, tôi sẽ thay cậu chăm sóc và yêu thương họ thật tốt. Nhưng mà rốt cuộc là nên nuôi dưỡng họ như thú cưng trong nhà, hay là dùng roi đánh cho đến khi mất mạng đây? Điều này thật sự khiến người ta khó mà lựa chọn đấy. Tần Phóng, anh bình tĩnh một chút. An nguy của em không quan trọng, nhưng Tiểu Ngữ tuyệt đối không thể rơi vào tay đám người xấu này nữa. Được thôi, nếu ông đã muốn người này như vậy, vậy tôi sẽ tặng cho ông. Coi như cậu biết. Đây chính là kết cục của kẻ động đến người nhà tôi. Đồ ngu. Nếu cậu dùng Vương thiếu để uy hiếp, tôi thật sự không làm gì được cậu. Nhưng cậu lại dám lấy mạng hắn. Xem ra hôm nay cậu không muốn sống sót bước ra khỏi cánh cổng khu công nghiệp Âu Đức rồi. Nếu tôi muốn rời khỏi Kim Quốc thì cần gì phải dùng đến hắn. Đã bao nhiêu năm rồi, không ai dám nói chuyện với tôi như vậy. Nếu cậu đã muốn mất mạng như vậy, vậy tôi sẽ thành toàn cho cậu. Đến cả thiên sứ thần của Ưng Liên bang cũng không lấy mạng được tôi. Ông có thể làm gì được tôi? Cậu nghĩ cậu là ai? Là gia chủ của tứ đại gia tộc quyền thế ngút trời, hay là vạn cương kiếm đế tối cao vô thượng của Hoa Quốc? Trong mắt tôi, cậu chẳng qua chỉ là một con heo con ngu dốt vô dụng. Tứ đại gia tộc thì lại là cái thá gì? Sao ông lại biết chắc tôi không phải là vạn cương kiếm đế, người có thể một kiếm đẩy lùi trăm vạn quân, khiến các quốc gia trên thế giới không dám làm càn? Thật là nực cười. Võ lực của kiếm đế đứng đầu thiên hạ, thiên tài thiết kỵ do ngài ấy nắm giữ, càng có thể san bằng Kim Quốc của ta. Nếu ngài ấy thật sự đến nơi này, tôi làm sao có thể không biết? Cậu dám mạo danh ngài ấy, thật là ngu xuẩn hết thuốc chữa. Tần Phóng, chúng ta có lẽ thật sự không thể rời khỏi Kim Quốc này rồi. Em yên tâm, hôm nay chúng ta không chỉ phải rời đi, anh còn muốn bọn họ quỳ xuống tiễn chúng ta rời đi. Khẩu khí lớn thật. Hôm nay cho dù kiếm đế đích thân đến, tôi cũng nhất định phải lấy mạng cậu. Vậy sao? Vậy ông nhìn xem, đây là cái gì? Đây, kiếm đế lệnh. Kiếm đế lệnh này là lệnh bài có thể điều động được thiên tài thiết kỵ. Tương truyền kiếm đế từng cầm lệnh bài này dẫn dắt thiết kỵ săn bằng địch quốc.
Không thể nào. Thần vật như thế này, làm sao có thể rơi vào tay một tên binh lính nhỏ bé như cậu? Cái này nhất định là giả. Vậy ông hãy mở to mắt ra, mà nhìn cho kỹ đi. Vạn trượng kiếm khí nổi lên từ mặt đất, chém lấy mạng trăm vạn kẻ địch. Kiếm khí khủng bố đến mức này, thật sự là kiếm đế lạnh. Tần Phóng chẳng qua chỉ là một binh sĩ trong đội thiên tài thiết kỵ, sao lại có lệnh bài tùy thân của kiếm đế? Chẳng lẽ thấy kiếm đế lạnh như thấy kiếm đế? Cát Lợi, còn không mau quỳ xuống. Tôi thật sự không biết ngài và kiếm đế lại có mối quan hệ như thế này. Tôi đáng mất mạng. Tôi xin nhận phạt. Còn biết ngay bố là lợi hại nhất mà. Sao hả? Chẳng phải ông đã nói cho dù là kiếm đế đích thân đến cũng không bảo vệ được tôi sao? Có cần tôi điều động lệnh bài này để thiên tài thiết kỵ kéo đến, để các người biết được thế nào là quân đội thiên triều và cơn thịnh nộ của lôi đình không? Không dám. Tôi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi, còn không bằng rác rưởi, sao dám làm phiền thiên quân của kiếm đế? Tất cả còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau nhường đường để Tần đại nhân rời đi. Vậy thì tôi tạm thời tha cho ông một mạng. Nhưng nơi này gây họa cho bách tính, tàn hại vô số người. Tôi thấy không có lý do để giữ lại nữa. Tiểu nhân biết phải làm gì rồi. Các ngươi đều không hiểu lời Tần đại nhân nói sao? Còn không mau phá hủy nơi này đi. Trước cửa phòng tiệc, đứng lại, đồ không biết điều. Anh không biết hôm nay là đại hội tuyển chọn thế gia do vương gia tổ chức sao? Ai cho phép anh mang vũ khí vào hả? Mau đặt kiếm xuống cho tôi. Dù quốc chủ đích thân đến cũng không thể khiến tôi đặt lưỡi kiếm xuống. Một đội trưởng bảo an nhỏ bé như cậu cũng xứng sao? Chỉ bằng anh mà cũng xứng để so sánh với quốc chủ sao? Thư mời của anh đâu? Nếu tôi muốn vào, có cần thư mời sao? Tên ngông cuồng từ đâu chui ra vậy? Anh thật sự không biết đây là nơi nào sao? Nơi tụ họp của các thế gia ở kinh đô, ngày tuyển chọn và phân lại các thế gia lớn. Không có thư mời, anh cũng muốn vào sao? Tôi thấy anh đúng là chán sống, xông lên cho tôi. Đây chẳng phải là đại thiếu gia của Tần gia sao? Sao thế? Ăn mặc ra vẻ người đàng hoàng, muốn trà trộn vào đây để ăn trực uống trực sao? Hôm nay tôi đến đây là để tìm tứ đại gia tộc các người thanh toán tổng nợ. Chỉ dựa vào cậu thôi sao? Một tên phế vật gia tộc đã bị diệt vong, không nhà để về. Cậu muốn thanh toán kiểu gì đây? Cậu đó, ngay cả tư cách bước vào cánh cửa này cũng không có. Bà nội, đừng nói như vậy mà. Nếu người ta đã muốn vào, vậy chúng ta cứ chiều lòng người ta đi, đúng không? Hãy liếm sạch giày cho tôi. Biết đâu đấy, tôi vui vẻ lên sẽ dắt cậu vào đi dạo một vòng. Chỉ bằng anh thôi sao? Nhớ ngày xưa khi Hàn gia các người còn là một gia tộc nhỏ, vẫn là Tần gia chúng tôi giúp các người ở kinh đô đứng vững gót chân. Sao hả? Bây giờ có chủ nhân mới rồi, quay đầu lại cắn chủ nhân cũ sao? Chán sống. Mày, Tần Phóng, mày dám đánh tao? Tôi không chỉ đánh anh, tôi còn phải dẫm lên đầu anh mà bước vào. Tao, đồ khốn nạn, tao lấy mạng mày. Tao. Đừng vội chán sống thế chứ. Chờ một lát, tôi sẽ cùng các người tính tổng nợ một thể. Phòng tiệc. Sao anh lại đến đây? Em không phải đã bảo anh đi rồi sao? Niệm Ảnh, anh biết em đang lo lắng điều gì. Hôm nay anh đến đây chính là để đưa em về nhà. Anh hồ đồ quá. Nhân lúc bây giờ chưa có ai phát hiện ra anh mau đi đi. Nếu không thì vương gia sẽ không tha cho anh đâu. Anh đi đi, không sao đâu. Đây chẳng phải là đại thiếu gia Tần gia ngày xưa sao? Triệu Thánh, một trong tứ đại kinh đô. Tôi nhớ là cách đây không lâu, Tần gia các người chẳng phải đã bị diệt môn rồi sao? Cậu làm sao vào được đây? Cái tên khốn này không chỉ xông vào mà còn muốn đánh tôi nữa. Các vị, hắn ta chính là kẻ đến đây gây rối. Đó là do anh đáng bị đánh. Anh quả nhiên là một tên vô dụng không làm được trò trống gì. Hôm nay là đại hội tuyển chọn thế gia do vương gia tổ chức. Danh nhân tề tựu, quần hùng tranh bá. Một tên lính quèn như anh tùy tiện xông vào, đây chính là tội mất mạng không thể tha. Phong thiếu, Tần Phóng chỉ là vô ý thôi. Xin anh hãy tha cho anh ấy một con đường sống. Niệm Ảnh, em không cần phải làm vậy. Chỉ dựa vào mấy tên vô dụng này vẫn chưa làm gì được anh đâu. Niệm Ảnh lương thiện đã cầu xin cho anh. Chúng tôi vốn dĩ có thể nể tình việc Hàn gia và vương gia sắp sửa liên hôn mà tha cho anh một mạng
Nhưng còn anh thì sao? Lại còn tự cho mình là đại thiếu gia Tần gia, cao cao tại thượng kia, lời lẽ ngông cuồng. Niệm Ảnh là người phụ nữ của tôi, muốn dùng người phụ nữ của tôi để thúc đẩy liên hôn giữa hai nhà bọn họ. Bọn họ cũng không xem xét mình có xứng đáng hay không. Tần Phóng, anh điên rồi sao? Hôm nay những người có mặt ở đây đều là tông môn hàng đầu ở kinh đô. Chỉ cần anh đắc tội với một người thôi, Hàn gia chúng ta cũng không bảo vệ nổi anh đâu. Niệm Ảnh, con mau lại đây cho ta, tránh xa cái tên vô dụng đó ra một chút. Con muốn Hàn gia chúng ta cũng phải chịu đựng cơn thịnh nộ của vương gia sao? Bản lĩnh chẳng có bao nhiêu mà giọng điệu lại không hề nhỏ. Tần Phóng, cậu vẫn ngông cuồng như trước. Tiểu tử, mày là cái thá gì mà dám sỉ nhục vương gia? Lập tức quỳ xuống xin lỗi. Một kẻ dựa vào việc liếm gót vương gia để leo lên vị trí cao cũng xứng đáng bắt tôi quỳ sao? Thú vị. Hàn gia bọn họ tuy rằng không thể sánh bằng ba đại gia tộc chúng tôi, nhưng cũng đủ để lấy mạng cậu. Bọn họ bảo cậu quỳ xuống đã là cho cậu thể diện lớn lắm rồi. Cậu lại dám không quỳ? Đừng nói là Hàn gia, ngay cả tứ đại gia tộc các người cộng lại cũng còn lâu mới đủ tư cách. Tần Phóng, anh đừng nói nữa được không? Anh cứ cúi đầu nhận lỗi với họ đi. Anh nghĩ đến nữ nhi đi. Anh muốn con bé còn nhỏ như vậy đã phải mất cha sao? Niệm Ảnh, anh đã nói rồi, chỉ dựa vào bọn họ vẫn chưa xứng. Tần Phóng, tôi nể mặt Niệm Ảnh, cho anh một cơ hội. Quỳ xuống, phục tùng tôi có thể xem xét để anh sống sót rời khỏi đây. Tuyệt vời. Để đại thiếu gia Tần gia ngày xưa trở thành một tên tay sai nghe lời. Chuyện này thật sự rất thú vị. Làm tay sai, đó chẳng phải là sở trường của các người sao? Tôi không hề hứng thú. Anh, nếu anh đã muốn mất mạng đến vậy, tôi sẽ thành toàn cho anh. Muốn lấy mạng tôi, tốt nhất là cậu nên nghĩ xem làm thế nào để sống sót qua đêm nay đã. Khẩu khí lớn thật đấy. Tôi lại muốn xem anh làm cách nào để tôi không sống nổi qua đêm nay. Người đâu? Phong thiếu, hôm nay là ngày quan trọng, quyết định xếp hạng của ba đại gia tộc chúng ta. Hà tất phải chấp nhặt với một tên vô dụng như thế này? Nói cũng phải, chỉ là một tên vô dụng mà thôi. Tần Phóng, hôm nay tôi sẽ cho anh thấy ai mới là chủ nhân của kinh đô này. Đây chính là ghế đại diện cho tứ đại gia tộc hàng đầu kinh đô sao? 4 chiếc ghế. Chiếc ghế cao nhất kia là bảo tọa thuộc về Kiếm Đế đại nhân. Hôm nay vị đại nhân ấy sẽ đích thân đến đây để trao vương miện cho tứ đại gia tộc mới. Kiếm Đế đại nhân, đó là nhân vật từng dùng một kiếm đánh lui cả trăm vạn quân đấy. Không ngờ ngài ấy lại đích thân đến. Nếu tôi nhớ không lầm, chiếc ghế đứng đầu kia từng là của Tần gia các người phải không? Đáng tiếc thay, bây giờ Tần gia đã bị diệt vong. Ở đây sớm đã không còn chỗ cho Tần gia nữa rồi. Còn anh chẳng qua chỉ là một tên phế vật, không còn nhà để về. Các người tính là cái thá gì, cũng xứng đứng ngang hàng với Tần gia tôi. Tần Phóng, mày. Vương gia, Triệu gia, Phong gia, Hàn gia. Tuy nhiên có một câu các người nói quả thực không sai. Nơi này quả thật không có chỗ cho Tần gia tôi. Chỗ của Tần gia tôi là ở đây. Thằng nhóc kia, mau xuống đi. Đó là đỉnh cao quyền thế của kinh đô, là vương tọa của Kiếm Đế đại nhân. Mày tính là cái thá gì mà cũng xứng ngồi lên đó? Sao các người lại biết tôi không phải là sự tồn tại ở đỉnh cao quyền thế chứ? Đồ phế vật này, vị trí này ngay cả vương gia cũng không dám nhúng tay vào, cậu còn dám ở đây nói năng hoanh hoang. Vị trí này vốn dĩ là được thiết lập cho tôi. Nếu tôi không có tư cách ngồi ở đây thì ai còn có tư cách ngồi vào vị trí này nữa? Tôi thấy hôm nay hắn ta chính là muốn dùng cái mạng này của hắn để phá hoại toàn bộ đại hội. Người đâu? Mau đuổi hắn xuống cho tôi. Tần Phóng, anh mau xuống đi. Anh đã đắc tội với toàn bộ quyền quý khắp kinh đô rồi đấy. Nếu còn dám xúc phạm thiên uy của Kiếm Đế nữa, e rằng quốc chủ đến cũng không bảo vệ được anh đâu. Đừng vội vàng chứ, tôi vẫn chưa xem đủ đâu. Nhìn hắn kìa, cái bộ dạng như một tên hề, thật là thú vị biết bao. Chờ vương trưởng sự vừa đến, tôi đã có thể tưởng tượng ra cái cảnh hắn quỳ xuống cầu xin tha thứ rồi. Vương Châu,
lão thất phu đó trước mặt tôi cũng chỉ xứng cúi đầu xưng thần thôi. Đây là chuyện buồn cười nhất mà từ khi sinh ra đến nay tôi được nghe đấy. Hiện nay vương gia là đứng đầu tứ đại gia tộc, lại có người thần bí chống lưng. Hôm nay càng được kiếm đế đại nhân sủng ái tin tưởng, anh lại dám nói vương trưởng sự chỉ xứng cúi đầu xưng thần với anh. Anh ngồi ở vị trí đó, anh thật sự cho rằng anh là kiếm đế thật sự sao? Tần Phóng, không lẽ cậu vì chuyện Tần gia bị diệt môn nên đầu óc không còn tỉnh táo nữa rồi sao? Nếu các người không tin, chi bằng cứ gọi Vương Châu đích thân đến thử xem sao. Khẩu khí lớn thật. Cung nghênh vương gia trưởng sự. Tần Phóng, tôi vốn còn muốn chiêm ngưỡng thêm một chút màn trình diễn như hề của anh, nhưng bây giờ vương trưởng sự đã đến rồi. Ngày tàn của anh cũng đã tới rồi. Hôm nay không phải là ngày tàn của tôi, mà là ngày tàn của tứ đại gia tộc các người. Được thôi, vậy tôi sẽ chờ xem anh làm thế nào dùng cái miệng của mình để trù cho tôi mất mạng. Tần Phóng, em biết anh không cam lòng, em biết anh muốn báo thù cho Tần gia, nhưng bây giờ ngay cả mạng sống của chính anh cũng không giữ được nữa rồi. Niệm Ảnh, em yên tâm, từ nay về sau không ai có thể động đến chúng ta. Hôm nay lẽ ra phải là bọn họ cầu xin anh tha cho bọn họ một mạng mới đúng. Ghê gớm, thật là ghê gớm. Thiếu gia Tần của gia tộc Hào Môn, số một ngày xưa, cậu quả thật là mình đầy ngạo khí đấy. Nhưng tôi nghĩ cậu đã nhầm lẫn một chuyện rồi. Hiện tại người nắm quyền tứ đại Hào Môn kinh đô không phải là Tần gia các người, mà là vương gia tôi. Đó là do ông dùng thủ đoạn đê tiện mà cướp đoạt được. Hôm nay tôi sẽ lấy lại tất cả. Hy vọng lát nữa cậu vẫn còn có thể nói ra lời này. Vương trưởng sự, tôi đồng ý gả cho vương gia. Tôi xin ông tha cho Tần Phóng một con đường sống. Niệm Ảnh, em không cần cầu xin hắn, từ nay về sau không ai dám động đến chúng ta nữa. Đồ ngu, con vẫn còn vì cái tên không biết trời cao đất dày này mà lên tiếng sao? Con muốn Hàn gia chúng ta cũng đi theo vết xe đổ của Tần gia sao? Hàn trưởng sự, không cần phải như vậy. Hôm nay là ngày vương gia tôi nắm quyền quản lý kinh đô, càng là ngày con trai tôi cùng Hàn tiểu thư kết thông gia. Tôi sẽ nể mặt Hàn tiểu thư lần này. Cậu hãy tự bước xuống từ trên đó rồi bỏ ra khỏi đây. Hôm nay Vương Thế Nam không thể đến. Cậu, rốt cuộc cậu đã làm gì con trai tôi rồi? Tần Phóng, anh điên rồi sao? Anh muốn vương gia biết anh đã lấy mạng Vương Thế Nam sao? Làm như vậy anh sẽ mất mạng đấy. Cho dù anh muốn mất mạng, anh có nghĩ đến nữ nhi không? Niệm Ảnh, em cứ yên tâm, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của anh. Hôm nay tôi đến đây chỉ vì một chuyện. Năm xưa Vương Thế Nam bày kế hãm hại tôi, đó là ý của ông sao? Phải thì sao nào? Xem ra việc Tần gia tôi bị diệt vong, tứ đại thế gia kinh đô các người đều không thể thoát khỏi liên can rồi. Năm đó Tần gia bị diệt môn chính là do chúng tôi làm. Nếu muốn trách hãy trách người cha vô dụng kia của cậu. Ông ta quá cứng nhắc. Vốn dĩ chúng tôi có thể cùng nhau phát tài, nhưng ông ta lại cứ muốn ngăn cản, chặn đường tài lộc của người khác, chẳng khác nào lấy mạng cha mẹ người ta. Đã như vậy, chúng tôi chỉ còn cách tiễn họ đi đầu thai thôi. Vương trưởng sự nói rất đúng. Tần gia cứng nhắc dẫn đến việc mấy gia tộc chúng tôi những năm qua cứ mãi dậm chân tại chỗ. Vì ông ta không chịu nhường lại vị trí đứng đầu thế gia nên đáng phải mất mạng. Vương trưởng sự anh minh thần võ có thể thay thế Tần gia các người, anh nên cảm thấy vinh hạnh mới phải. Cha tôi chỉ là không muốn đồng lõa với các người mà thôi. Có lỗi gì chứ? Các người vậy mà vì tiền tài trước mắt diệt khẩu 50 người Tần gia tôi đáng phải mất mạng. Chỉ dựa vào cậu mà còn muốn định tội chúng ta sao? Tất cả những người có mặt hôm nay, phàm là kẻ có tội, tôi tuyệt đối sẽ không tha, sẽ tính sổ từng người một. Cậu chỉ là một tên lính quèn mà dám nói lời ngông cuồng như vậy sao? Tôi nói thật cho cậu biết, kiếm đế đại nhân đã đồng ý đích thân đến đây hôm nay, đó là thể diện của vương gia tôi. Có kiếm đế đại nhân chống lưng, cho dù là Tần gia các người ở thời kỳ toàn thịnh cũng chỉ trong chớp mắt là có thể khiến nó tan thành cho bụi. Huống chi là cậu, bây giờ chỉ là một kẻ đáng thương không còn gì cả. Chưa nói đến vương gia, chỉ riêng bữa tiệc này thôi, bất kỳ một quyền quý nào muốn lấy mạng anh cũng chỉ là chuyện một câu nói. Nếu anh biết điều, ngoan ngoãn bước xuống, chúng tôi có thể
giữ lại cho anh một cái xác toàn vẹn. Quyền quý trong buổi tiệc này, sao tôi nhìn khắp nơi toàn là một lũ tép diêu vô dụng thế này. Trưởng sự Vương, đừng phí lời với cái tên nhóc này nữa, kẻo làm chậm trễ tiến trình bình thường của đại hội. Đúng vậy, nếu để Kiếm Đế nhìn thấy, ngài ấy sẽ nghĩ chúng ta làm việc không hiệu quả. Nói có lý. Tần Phóng, nể tình Tần gia trước đây, tôi vốn định tha cho cậu một mạng. Không ngờ cậu lại nhiều lần xúc phạm tôi, là cậu tự mình chán sống. Không trách được chúng tôi. Hôm nay tôi sẽ nhân danh người đứng đầu tứ đại gia tộc ở kinh đô, ban hành cho cậu lệnh tuyệt sát, lên trời xuống đất, cửu thiên bát hoang, không mất mạng không thôi. Triệu gia tôi đồng ý chấp hành, khiến người này mất mạng không có đất chôn thân. Phong gia tôi cũng đồng ý chấp hành, khiến người này đường sống tuyệt diệt. Hàn gia chúng tôi cũng vậy. Tần Phóng, tứ đại gia tộc đồng thời ban hành lệnh tuyệt sát, cho dù là thần tiên đến cũng không có cách nào cứu được anh đâu. Oai phong thật đấy. Vương gia các người quả thực là quá oai phong rồi. Biết sợ rồi chứ, chỉ tiếc là bây giờ anh muốn quỳ xuống cầu xin tha thứ thì đã muộn rồi. Hôm nay tôi cứ ngồi ở đây, tôi xem các người ai dám động vào tôi, dù chỉ một chút. Hắn điên rồi, hoàn toàn điên rồi. Tôi thấy tên phế vật này bị kích động quá mạnh, bị tâm thần rồi. Ở đây mà còn mơ giấc mộng hão huyền, đứng trên vạn người chỉ dưới một người sao? Lệnh tuyệt sát đã ban ra, cậu bây giờ trong mắt tôi chỉ là một cái xác mất mạng. Hôm nay nể tình Vương gia tôi sắp lên ngôi vị đứng đầu thế gia, tôi sẽ cho cậu thêm một cơ hội nữa. Cậu mau xuống đây cho tôi. Trưởng sự Vương, trước mắt Kiếm Đế đại nhân sắp sửa giá lâm rồi. Nếu không xử lý thằng nhóc này ngay, lỡ để Kiếm Đế nhìn thấy, ngài ấy sẽ nghĩ chúng ta ngay cả chuyện nhỏ cũng không làm xong. Nói không sai, chỉ là một tên lính quèn, chẳng qua là may mắn gia nhập thiên tài thiết kỵ mà thôi. Vậy mà dám cả gan mạo phạm Kiếm Đế. Tôi thấy hắn ta chán sống rồi. Tần Phóng, em xin anh đấy, anh mau xuống đi. Nếu để Kiếm Đế giá lâm nhìn thấy anh ngồi trên vị trí của ngài ấy thì sẽ không còn một chút cơ hội nào nữa đâu. Vì cái vị trí này, hơn 50 nhân khẩu Tần gia tôi đã mất mạng oan uổng trong một đêm. Niệm Ảnh, em yên tâm, từ hôm nay trở đi sẽ không còn ai dám động đến chúng ta nữa. Tần Phóng tôi nói được làm được, ăn nói ngông cuồng. Người đâu? Mau bắt cái tên nhóc này, kéo xuống khỏi đó cho ta, đánh phế tay chân hắn, lấy ra lấy gân hắn. Dừng tay. Các người thật to gan. Trương bộ trưởng, sao ông ấy lại đến đây? Trương bộ trưởng là một trong 5 vị bộ trưởng đấy, bình thường chỉ phục vụ riêng quốc chủ thôi. Ông ấy sao lại đến đại hội này chứ? Xem ra chắc chắn là biết được Vương gia đã đứng đầu tứ đại gia tộc, nên đặc biệt đến đây chúc mừng. Sau đêm nay Vương gia sẽ bay lên, Hàn gia ta cũng sẽ đi theo, gà chó cùng lên trời. Trương bộ trưởng, ngài sao lại đến đây? Nếu tôi không đến, làm sao có thể thấy được Vương gia ông uy phong như vậy, vừa mới lên đứng đầu thế gia đã vô pháp vô thiên như thế này rồi. Vậy nếu đổi sang ngày khác, có phải ngay cả tôi cũng bị các người không xem ra gì không? Trương bộ trưởng, ngài nói lời này là sao? Tôi làm sao dám chứ? Không dám. Tôi thấy ông rất dám đấy. Ý gì đây? Giải thích cho tôi nghe xem. Xem ra là Trương bộ trưởng biết Kiếm Đế sắp đến, cảm thấy tôi làm việc không hiệu quả, đặc biệt đến đây chỉ huy tôi phải thể hiện thái độ ra. Các người đều nghe thấy lời Trương bộ trưởng nói chưa? Đem thằng nhóc kia kéo xuống cho tôi. Ông bị mù mắt rồi hả? Trương bộ trưởng, ông làm vậy là vì sao? Vương trưởng sự đừng hoảng sợ. Tôi nghe nói Trương bộ trưởng và Kiếm Đế đại nhân có mối quan hệ vô cùng lớn. Việc ông ấy chờ đợi ở đây chắc chắn là vì thằng nhóc này quá mức cuồng ngạo, làm mất mặt Kiếm Đế đại nhân. Chúng ta chỉ cần bắt giữ người này, nhất định có thể bù đắp cơn giận của Trương bộ trưởng. Xong rồi, Trương bộ trưởng thân phận tôn quý ở Hoa Quốc chỉ dưới quốc chủ và Kiếm Đế, ông ấy đã nổi giận rồi. E rằng chúng ta đều sẽ bị liên lụy. Thằng nhóc cực kỳ cuồng vọng này, nếu muốn tự tìm đường mất mạng, đừng kéo chúng tôi theo chứ. Thằng nhóc, tôi vốn muốn tha cho cậu một mạng, nhưng vì cậu, Vương gia tôi hôm nay mất hết thể diện rồi. Bây giờ cậu ngay cả tư cách quỳ xuống cầu xin tôi tha thứ cũng không còn nữa. Xong rồi. Tần Phóng, bây giờ cho dù là tứ đại gia tộc hợp lực
cũng không giữ được anh nữa rồi. Niệm Ảnh, em nghĩ nhiều quá rồi. Bảo vệ anh sao? Nhìn khắp cả kinh đô này, người có thể động đến anh còn chưa ra đời đâu. Thằng nhóc, mọi chuyện đã đến nước này rồi mà mày còn nằm mơ mộng hão huyền đấy hả? Cũng không biết em gái tao nhìn chúng mày kiểu gì nữa. Làm nhục danh tiếng kiếm đế, phá hủy đại hội tuyển chọn thế gia, tội nào việc nào đều là tội mất mạng đủ để diệt tộc. Trương bộ trưởng, xin cho phép tôi bắt giữ tên nhóc này, lăng trì hắn để làm gương. Vậy sao? Trương Thiên Hào, ông cũng nên nói cho tôi biết, cái vị trí này tôi có xứng đáng ngồi hay không? Lớn mật, dám cả gan gọi thẳng danh húy của Trương bộ trưởng. Nhìn khắp Hoa Quốc, chiếc ghế này chỉ có ngài mới xứng đáng ngồi vào. Trương bộ trưởng, ngài làm vậy là vì sao? Hắn ta chẳng qua chỉ là một tên binh lính quen của thiên tài thiết kỵ. Hắn dựa vào đâu dám ngồi chung với kiếm đế chứ? Câm miệng. Thân phận của ngài ấy giống như dòng bơi trên trời, sư tử hung mạnh dưới đất, há là thứ ông có thể đoán được sao? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tần tiên sinh, tôi đến muộn rồi. Để đám người xấu này làm phiền nhã hứng của ngài, xin ngài cứ trừng phạt tôi. Ông đến không muộn đâu. Nếu ông đến sớm, tôi làm sao có thể thấy được bộ mặt xấu xí của bọn chúng. Hóa ra các thế gia ở kinh đô chúng ta đều là những kẻ thế hiếp người, chuyên bắt nạt kẻ yếu sợ kẻ mạnh như thế này. Tần Phóng, anh cái gì mà anh? Cậu không phải nói muốn trị tội tôi sao? Không phải nói muốn đem tôi đi lăng trì sao? Sao nào? Bây giờ ngay cả lời cũng không nói ra được hả? Vương Châu ơi là Vương Châu, ông đúng là khiến tôi mất hết mặt mũi. Nếu người khác không biết, còn tưởng Hoa Quốc này đều mang họ Vương hết rồi đấy. Trương bộ trưởng, ngài nghe tôi giải thích đã. Tất cả là do tên nhóc này, hắn không tuân theo lễ nghi, coi thường phép tắc, hắn ta lại dám tự ý ngồi lên bảo tọa của kiếm đế. Chúng tôi mới thế nào cơ? Nhìn khắp cả đại sảnh tiệc, chỉ có chiếc ghế này mới xứng với thân phận của Tần tiên sinh. Đến lượt mấy người các người ở đây khua tay múa chân sao? Trương bộ trưởng, tôi biết ngài và Tần gia vốn có quen biết cũ, nhưng hôm nay ngài lại ngay trước mặt các quyền quý lớn ở kinh đô chúng tôi công khai bao che cho tên nhóc này. Ngài có phải là hơi quá mức ngang ngược rồi không? Vương Châu, ông đang dạy tôi làm việc sao? Tôi thấy tứ đại gia tộc ở kinh thành này cũng đã đến lúc cần phải chỉnh đốn lại rồi. Tất cả nghe rõ đây. Trương Thiên Hảo tôi xin tuyên bố tại đây, tứ đại gia tộc kể từ nay bị xóa tên. Thân phận của tứ đại gia tộc chúng tôi là do quốc chủ đích thân ban tặng. Ông dựa vào đâu mà tước đoạt? Đúng vậy, Trương Thiên Hào, chúng tôi đã hết lời khuyên nhủ. Ông đừng vì tên nhóc này mà làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như thế. Dựa vào đâu? Dựa vào việc các người công khai lăng mạ Tần tiên sinh. Dựa vào việc tôi là một trong 5 vị bộ trưởng của Hoa Quốc. Không đủ tư cách sao? Không đủ. Ghê gớm thật. Vương gia các người thật sự có uy quyền lớn quá. Ngay cả bộ trưởng của Hoa Quốc cũng không thèm để vào mắt. Tần Phóng, cậu đừng tưởng rằng có Trương Thiên Hào chống lưng cho cậu là hôm nay cậu có thể thoát mất mạng. Chỗ ngồi cậu đang chiếm chính là ghế thân cận của kiếm đế. Cho dù quốc chủ có đến cũng không dám tranh giành với ngài ấy. Thiên uy của kiếm đế không phải một bộ trưởng như hắn có thể lay chuyển được. Vậy ông tính làm thế nào? Vương gia chúng tôi được kiếm đế đại nhân yêu ái, đương nhiên sẽ vì vị đại nhân ấy mà loại bỏ tên cuồng đồ dám làm nhục thiên uy của ngài ấy. Phong gia tôi đồng ý lấy mạng Tần Phóng bảo vệ uy nghiêm của kiếm đế. Triệu gia đồng ý, Hàn gia cũng đồng ý. Trương Thiên Hào, tôi hy vọng ông đừng vì tên nhóc này mà đối đầu với kiếm đế đại nhân. Vương Châu, ông thật to gan. Ông đang uy hiếp tôi sao? Tôi chỉ là đưa ra lời khuyên cho ông thôi. Được, vậy hôm nay tôi sẽ tận mắt chứng kiến cái uy phong của vương gia các người. Báo, đệ nhất đại tướng Hỏa Phượng dưới trướng kiếm đế thay mặt kiếm đế mang theo đại lễ đã đến cửa. Hỏa Phượng, đó chính là tâm phúc hồng nhân của kiếm đế. Năm đó, cô ấy đã vì kiếm đế đánh lui liên quân 10 nước, là tuyệt thế cường giả. Cô ấy lại mang lễ vật đến đây sao? Xem ra, lời vương trưởng sự nói trước đó, kiếm đế đã nhận lời mời của vương gia đến tham gia yến tiệc lần này là thật rồi. Vương gia đã bám được vào kiếm đế cành cây cao này, sau này nhất định sẽ một bước lên trời. Tôi ở đây xin chúc mừng vương gia vinh quang đứng trên đỉnh kinh đô. Đã nhìn thấy thế nào là quyền thế ngút trời, đứng trên vạn người chưa? Không phải loại sâu kiến hèn mọn tận xương tủy như cậu
có thể chạm vào ghế thân cận của kiếm đế. Lát nữa Hỏa Phượng đại nhân đến rồi, quả báo của cậu cũng sẽ đến. Cậu sẽ phải mất mạng bằng cách thức đau đớn nhất. Ông vui mừng quá sớm rồi phải không? Hỏa Phượng có phải đến vì vương gia các người hay không, vẫn còn chưa biết được đâu. Đồ không biết tốt xấu này, không lẽ mày muốn nói Hỏa Phượng đại nhân là đến vì mày sao? Mày cũng không tự nhìn lại mình đi. Mày xứng sao? Có vài người cứ nghĩ rằng mình có người chống lưng, không biết trời cao đất dày, nhưng đâu biết rằng bối cảnh của hắn ta trong mắt chúng ta còn chẳng bằng một cái rắm. Trương Thiên Hào, ông che giấu chuyện. Cái tên phế vật này làm ô danh kiếm đế. Tôi nhất định sẽ thành thật bẩm báo cho Hỏa Phượng đại nhân. Đến lúc đó e rằng vị trí bộ trưởng của ông không giữ được nữa đâu. Vậy sao? Tôi cứ chờ xem. Lát nữa tôi sẽ xem các người còn có cứng miệng được như vậy không. Hỏa Phượng, chiến thần đại nhân đến. Cung nghênh Hỏa Phượng đại nhân đích thân giá lâm. Hỏa Phượng đại nhân, cô đã đến rồi. Kiếm đế đại nhân bận rộn công vụ, ta nhận ủy thác của kiếm đế đại nhân, thay mặt ngài ấy đến đây. Cảm ơn ý tốt của kiếm đế đại nhân. Cái tên này, hắn dựa vào việc có Trương Thiên Hào chống lưng, phá hoại yến tiệc của chúng tôi, còn ngang nhiên chiếm đoạt bảo tọa của kiếm đế đại nhân. Kính mong Hỏa Phượng đại nhân giáng xuống thần phạt, đem hai người này tru sát tại đây. Tần Phóng, sao cậu còn chưa chịu bước xuống? Hỏa Phượng đại nhân đại diện kiếm đế đến đây, cậu còn dám ngồi trên bảo tọa của kiếm đế sao? Có phải cậu muốn ngay trước mặt sỉ nhục kiếm đế đại nhân không? Chỗ ngồi này vốn dĩ là dành cho tôi việc gì phải bước xuống? Hỏa Phượng đại nhân, hành động này của Tần Phóng là vô ý, xin cô đừng trừng phạt anh ấy. Tôi nguyện dùng mạng sống của mình để đổi lấy mạng sống của Tần Phóng. Dùng mạng của cô đáng giá được mấy đồng chứ? Xúc phạm uy nghiêm của kiếm đế đại nhân, cho dù đem tên phế vật này thiên đao vạn quả nghiền xương thành tro cũng không đủ để hả giận. Cái đồ ngu muội này, cho đến tận bây giờ còn dám nói đỡ cho tên này sao? Nếu kiếm đế đại nhân giáng xuống thần phạt, Hàn gia chúng ta sẽ hoàn toàn biến mất đấy. Hàn tiểu thư, không cần phải như vậy. Vị này thân phận tôn quý, chỗ ngồi này vị ấy ngồi được. Hỏa Phượng đại nhân, cô làm vậy là vì sao? Hôm nay ta tuy là thay mặt kiếm đế đại nhân đến đây, nhưng món quà này lại là thay Tần tiên sinh gửi tặng cho vương gia. Cái gì? Sao có thể như vậy được? Cái tên phế vật này lại có quan hệ như thế này với Hỏa Phượng đại nhân sao? Gửi quà cho tôi sao? Cậu vừa nãy khiến cho mấy người chúng tôi mất hết thể diện, giờ lại biết cầu xin tha thứ sao? Cậu coi tất cả chúng tôi đều là người mất mạng sao? Hỏa Phượng đại nhân là chiến tướng số 1 dưới trướng kiếm đế, làm sao có thể có quan hệ với cái tên phế vật này được? Tôi thấy chắc chắn là Hỏa Phượng đại nhân nuôi một tên trai bao thì đúng hơn. Hèn chi hắn ta có thể từ phía Bắc Kim Quốc, một nơi luyện ngục trần gian như vậy, sống sót bước ra, hóa ra là dựa vào thần uy của Hỏa Phượng đại nhân. Tần Phóng, anh đúng là một cao thủ ăn bám đấy nhỉ? Thôi được, hôm nay tôi nể mặt Hỏa Phượng đại nhân mà cho cậu thêm một cơ hội nữa. Cậu mau tự phế đôi chân của mình đi, quỳ xuống trước mặt tất cả chúng tôi, tự vả vào mặt mình cho đến khi yến tiệc kết thúc. Tôi có thể cân nhắc tha cho cậu một con đường sống. Vương trưởng sự có lòng dạ rộng lượng, tha cho cái mạng nhỏ của anh. Anh còn chần chừ gì nữa? Mau quỳ xuống tạ ơn đi. Bảo tôi tạ ơn. Được thôi. Tần Phóng, tôi còn tưởng xương cốt cậu cứng rắn lắm cơ, hóa ra cũng chỉ là một kẻ yếu đuối tham sống sợ mất mạng thôi. Lại đây nào, Tần đại thiếu gia, tao rất nóng lòng muốn nhìn thấy bộ dạng mày quỳ dưới chân bọn tao, cầu xin tha thứ rồi. Tần Phóng, trưởng sự đương nhiệm của Tần gia, đặc biệt vì vương gia gửi đến một đầu lâu hạng đặc biệt. Chúc mừng vương gia mới thăng lên đứng đầu tứ đại thế gia. Vương Châu, ông không phải vẫn luôn tìm con trai ông sao? Hôm nay tôi sẽ gửi thủ cấp của hắn đến đây để giải nỗi khổ tương tư của ông. Nam Nhi, sao lại thế này? Là mày? Mày đã lấy mạng con trai tao, tao sẽ bắt mày đền mạng ngay bây giờ. Dám động thủ trước mặt ta,
Chán sống. Đại nhân Hỏa Phượng, Tần Phóng hắn ta lấy mạng người vô tội vạ, theo quốc pháp phải xử tử ngay tại chỗ. Tại sao cô lại bao che cho hắn? Lấy mạng người vô tội vạ. Kẻ ác này ức hiếp vợ con ta, chịu đủ mọi sỉ nhục ở Kim Quốc. Cậu gọi đây là vô tội sao? Tứ đại thế gia các người quả thực giỏi giở trò, trắng đen lẫn lộn đấy. Vương Thế Nam cấu kết với giặc Kim Quốc, tàn hại bách tính Hoa Quốc ta, tội đáng muôn mất mạng. Tần tiên sinh không ngại khó nhọc thay vương gia các ngươi thanh lý môn hộ, đó là vinh hạnh của các ngươi. Các ngươi nếu như đồng lõa với vương gia, đừng trách ta không khách khí với các ngươi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Con ta là chân long chuyển thế, nó tuyệt đối không thể làm chuyện như vậy. Ta hiểu rồi. Giả dối. Bọn chúng đều là diễn viên ngươi mời đến. Các ngươi muốn kéo vương gia ta xuống bùn, ta tuyệt đối sẽ không để các ngươi đạt được mục đích. Người đâu? Vương Châu, Tần tiên sinh và chiến tướng Hỏa Phượng đều ở đây, mà ngươi còn dám ngoan cố chống cự. Ta nên nói ngươi dũng cảm hay là ngu xuẩn đây? Nếu hắn muốn mất mạng sớm, vậy ta sẽ chiều ý hắn. Lấy mạng. Kể từ hôm nay, kinh đô sẽ không còn vương gia nữa. Muốn vương gia chúng ta biến mất, ngươi nằm mơ đi. Đợi đến khi vị đại nhân kia hoàn thành kế hoạch, kiếm đế có đến cũng không bảo vệ được các ngươi. Đến lúc đó, các ngươi đừng hòng sống sót. Đại nhân, chẳng lẽ sau lưng vương gia còn có người khác sao? Là ai? Nói mau. Hắn là kẻ nào dám ra tay hành hung trước mặt ta? Mau đi đuổi theo hắn. Vâng. Kiếm đế đại nhân, nhìn tình hình này, người này không giống nhắm vào Tần gia, mà giống như nhắm vào ngài. Hóa ra là nhắm vào ta sao? Được thôi, vậy ta sẽ đợi hắn ở đây. Giờ đây vương gia đã cúi đầu, bây giờ đến lượt các ngươi rồi. Tần Phóng, tôi sai rồi. Tôi không nên hãm hại Tần gia. Tôi nguyện tự phế tay chân. Xin cậu tha cho tôi lần này. Xin cậu tha cho tôi. Tần ca. Tần ca, tôi cũng vậy. Tôi nguyện phục tùng anh. Tôi nguyện làm trâu làm ngựa cho anh. Cầu xin anh đừng lấy mạng tôi. Bây giờ mới biết cầu xin tha thứ sao? Muộn rồi. Các người xuống dưới mà sám hối với người Tần gia đi. Đến lượt ngươi rồi. Anh Phóng, tôi là anh ruột của Niệm Ảnh, cũng coi như một nửa người nhà của anh. Anh không thể lấy mạng tôi đâu đúng không? Niệm Ảnh, bà sai rồi. Con giúp chúng ta cầu xin Tần Phóng tha thứ đi. Chúng ta là người nhà của con mà. Con đành lòng nhìn chúng ta mất mạng trước mặt con sao? Tần Phóng, anh tha cho họ lần này đi. Hàn Tuyết, bà tuổi đã cao, ta tha cho bà một mạng. Còn ngươi, tội mất mạng có thể miễn, tội sống khó thoát. Hãy đi biên cương tòng quân cho ta, vì nước mà cống hiến sức lực. Cảm ơn, đã không lấy mạng. Ảnh nhi, chúng ta về nhà thôi. Bài vị của cha mẹ Tần Phóng. Ba, mẹ, con đã giúp mọi người báo thù rửa hận rồi. Những kẻ đã sát hại người Tần gia chúng ta, con đã tiến chúng xuống dưới để tạ tội với mọi người rồi. Đừng quá đau lòng, họ cũng không muốn thấy anh như vậy. Niệm Ảnh, cảm ơn em. Anh nhất định sẽ khiến em trở thành người phụ nữ cao quý nhất trên thế giới này. Không cần đâu, chỉ cần anh và Ngữ Nhi có thể mãi mãi ở bên cạnh em, thế là đủ rồi. Niệm Ảnh. Tập đoàn Bạch Vân, đứng lại. Ai đó? Đến đây làm gì? Đến đòi nợ. Đòi nợ? Anh có biết đây là nơi nào không? Sản nghiệp của Bạch gia, một thế gia cổ xưa. Anh là thân phận gì mà dám đến đây đòi nợ? Cậu ngay cả thân phận của tôi cũng không biết mà còn dám cản tôi. Tôi mặc kệ anh là thân phận gì. Muốn bước vào cánh cổng này, một là anh phải xuất trình giấy hẹn của Bạch tổng, hai là anh hãy cút ra khỏi đây ngay lập tức. Cũng thú vị đấy. Cậu về nói với Bạch Trường Viễn, Tần Phóng tôi đến đòi nợ.
bảo hắn ra nghênh đón tôi. Văn phòng của Bạch Trường Viễn. Thật là nghịch ngợm. Bạch Trường Viễn, cháu của Bạch Tổ. Sếp Bạch, Tiền Phi Phi, thư ký của Bạch Trường Viễn. Đồ không biết điều nhà cô. Không thấy tôi đang bận sao? Mau cút ra ngoài. Sếp Bạch không hay rồi. Bên ngoài có một người tên là Tần Phóng đến đòi nợ thay cho Hàn gia. Có cần tôi cho người đánh hắn ta tàn phế không? Tần Phóng, kẻ thù của Tiểu Thanh sao? Tốt lắm, đến đúng lúc lắm. Tôi đang bực mình trong bụng mà không có chỗ xả đây. Bảo hắn lên đây, tôi muốn đích thân gặp gỡ tên Tần Phóng này một phen. Tần Phóng, đó là ai? Chưa từng nghe nói. Đội trưởng, đó là thiếu gia Tần gia, gia tộc từng đứng đầu tứ đại gia tộc. Hắn ta sao? Tôi nhớ ra rồi. Hóa ra là Tần gia. Gia tộc bị diệt môn cách đây không lâu. Nếu đã biết thân phận của tôi, sao còn chưa mau tránh ra? Đây là tập đoàn Bạch Vân. Đừng nói anh bây giờ chỉ là một kẻ vô gia cư. Cho dù là gia chủ Tần gia, đến vào thời kỳ đỉnh cao cũng phải quỳ gối bỏ vào đây cho tôi. Cậu dám nhục mạ Tần gia tôi. Tôi không chỉ nhục mạ anh, tôi còn muốn đánh anh. Lên. Tôi là em họ của Bạch Tổng. Nếu anh dám động đến một sợi lông tơ của tôi, Bạch Tổng sẽ không tha cho anh đâu. Vậy sao? Vậy hôm nay tôi sẽ cho Bạch Trường Viễn một bài học nhớ đời. Dừng tay. Tiền, thư ký Tiền, cô đến rồi. Thằng nhóc mày mất mạng chắc rồi. Dám gây rối ngay dưới mắt Bạch Tổng. Anh chán sống rồi sao? Mau thả hắn ra. Được thôi. Dám làm người bị thương trước mặt tôi. Anh coi uy nghiêm của Bạch Tổng là không tồn tại sao? Đâu có. Bạch Trường Viễn trăm công nghìn việc. Tôi chỉ là thay mặt hắn dạy dỗ người dưới trướng hắn một chút thôi. Thư ký thân cận của Bạch Trường Viễn xuất hiện ở đây, chứng tỏ Bạch Trường Viễn đã biết tôi đến rồi phải không? Nếu đã như vậy, sao không bảo hắn ra gặp tôi? Tập đoàn Bạch Vân tung hoành kinh đô mấy chục năm, ngay cả người của tứ đại gia tộc cũng không dám dùng giọng điệu này để nói chuyện. Lát nữa gặp Bạch Tổng, hy vọng anh vẫn giữ thái độ này. Đương nhiên rồi, bất kể là ai, tôi vẫn luôn giữ thái độ này. Đi thôi. Bạch Tổng, người tôi đã đưa đến rồi. Cậu chính là Tần Phóng, người đã tiêu diệt 3 trong tứ đại gia tộc cách đây không lâu sao? Hôm nay đến tìm tôi là có việc gì? Đòi nợ. Cậu nghĩ rằng có Trương Thiên Hào làm chỗ dựa, tôi sẽ sợ cậu sao? Thế lực Bạch gia chúng tôi không hề kém Trương Thiên Hào, lại có Lâm Hải Thiên, kẻ đứng đầu giới hắc đạo làm chỗ dựa, có thể nói là thao túng cả trắng lẫn đen. Cậu dám đến đòi tiền tôi sao? Nợ thì phải trả, là lẽ đương nhiên. Tôi mặc kệ hắn là ai, món nợ này tôi nhất định phải đòi. Ghê gớm thật, thật sự rất ghê gớm. Trước đây Tiểu Thanh nói với tôi, thiếu gia Tần gia ngạo khí ngút trời, tôi còn không tin. Hôm nay xem ra điều đó là thật. Đó là bởi vì tôi có cái vốn liếng và thực lực này. Cậu nghĩ rằng cậu đến thay cho Hàn gia là có thể hành động ngang ngược như vậy sao? Cậu tìm nhầm người rồi. Đừng nói là tiền của nhà họ Hàn tôi không muốn đưa. Bản thân cậu hôm nay cũng không thể bước ra khỏi cánh cổng này. Tôi sẽ lấy đầu cậu gửi cho Tiểu Thanh, coi như món quà dành cho cô ta. Anh và Hàn Vũ Thanh có quan hệ sao? Nhưng nghĩ lại thì cũng phải thôi. Trước đây cô ta ở kinh đô vốn dĩ nổi tiếng vì dáng vẻ lẳng lơ quyến rũ đàn ông. Một kẻ vô liêm sỉ cùng với một tên phế vật, hai người quả là một cặp trời sinh. Tần Phóng, mày dám nhục mạ tao như vậy sao? Lấy lưỡi hắn ra cho tao. Bạch Tổng, mặc dù người này cuồng vọng, nhưng sau lưng hắn lại là bộ trưởng Trương. Chúng ta vẫn nên nể mặt một chút. Nể mặt Trương Thiên Hào. Tao sẽ tha cho mày một mạng, cởi bỏ quần áo, tự trói tay chân lại, đi ra ngoài phố lớn, diễu hành thị chúng. Tao có thể cho mày sống sót rời khỏi nơi này. Bảo tôi diễu hành thị chúng, cho dù Lâm Hải Thiên đích thân đến, hắn cũng không có tư cách đó. Thằng không biết điều. Lâm tiên sinh là người nắm giữ quyền lực tối cao của giới hắc đạo kinh đô, ngay cả ông nội tôi cũng phải nể mặt hắn 3 phần. Sao một thằng nhóc rác rưởi như mày lại có thể gọi thẳng tên hắn? Tôi đã nói rồi, cho dù Lâm Hải Thiên đích thân đến, lời này tôi cũng không thay đổi. Tần Phóng, anh đúng là không coi ai ra gì mà. Bạch Tổng của chúng tôi lòng dạ nhân từ, muốn cho anh một con đường sống, thế mà anh lại không hề biết ơn.
còn dùng thái độ này để nói chuyện với Bạch tổng của chúng tôi. Các người không hiểu tiếng người sao? Muốn lấy mạng tôi, hắn không được, cũng không xứng. Đồ cuồng vọng. Mày nghĩ có Trương Thiên Hào làm chỗ dựa cho mày là tao không dám động vào mày sao? Đợi tao lấy mạng mày xong, sẽ đi diệt nhà họ Hàn. Còn người phụ nữ của mày, Hàn Niệm Ảnh, cũng sẽ trở thành người phụ nữ của tao. Tao sẽ khiến cô ta bị tất cả đàn ông ức hiếp cho đến mất mạng. Ai nói tôi chỉ có một mình Trương Thiên Hào làm chỗ dựa? Nếu anh dám động đến người nhà của tôi, anh dù có 10 cái mạng cũng không đủ dùng. Chẳng lẽ hắn còn có một chỗ dựa bí ẩn đủ sức đối đầu với Lâm Hải Thiên sao? Bạch tổng, phía tôi điều tra được Hỏa Phượng đại nhân từng ở đại hội thế gia giúp đỡ hắn, nhưng Hỏa Phượng đại nhân chắc hẳn cũng là nể mặt bộ trưởng Trương nên mới ra tay cứu giúp. Tao cứ tưởng là gì chứ? Hóa ra mày cũng chỉ là một kẻ hổ giả oai hùng mà thôi. Mày thật sự nghĩ rằng Hỏa Phượng có thể bảo vệ mày cả đời sao? Nếu anh không tin, anh có thể thử xem. Được, vậy tao sẽ làm theo ý mày. Phế tay chân hắn cho tao, để tao xem rốt cuộc hắn có thể cứng miệng đến bao giờ. Kiếm đế lạnh ở đây, tôi xem ai trong các người dám làm can. Kiếm đế lạnh? Không thể nào, điều này tuyệt đối không thể. Đây là lệnh bài tùy thân của kiếm đế, có thể điều động thiên tai thiết kỵ, là binh phù của trăm vạn hùng binh. Cho dù là Hỏa Phượng đệ nhất chiến tướng dưới trướng kiếm đế đại nhân cũng không xứng có được. Kiếm đế đại nhân làm sao có thể giao thần vật quan trọng như vậy cho một kẻ không có thân phận như mày? Suy nghĩ của kiếm đế há là thứ mà loại kiến hôi cấp bậc như anh có thể đoán được. Tần Phóng, không thể không nói, để diễn tốt vở kịch này, mày quả thực đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Ngay cả kiếm đế lạnh giả này cũng được làm vô cùng tinh xảo, đến tao cũng suýt bị mày lừa. Tuy nhiên, mày đã tính sai một điểm. Lâm Hải Thiên là người ủng hộ trung thành của kiếm đế đại nhân. Mọi thứ về kiếm đế đại nhân, ông ấy đều nắm rõ như lòng bàn tay. Lâm Hải Thiên hiện đang làm khách tại tập đoàn Bạch Vân, trò hề giống như một tên hề nhảy nhót của mày sắp bị vạch chân rồi. Vậy anh nghĩ tôi nên làm gì đây? Giả mạo kiếm đế lạnh là tội mất mạng Chu Di cửu tộc, đáng phải chịu hình phạt thân thể ngàn lỗ, thiên đao vạn quả. Nếu bây giờ mày quỳ xuống cầu xin tao vĩnh viễn làm nô lệ của tao, tao có thể xin tha cho mày, giữ lại mạng sống cho mày. Bằng không, đợi Lâm Hải Thiên đến, e rằng ngay cả mất mạng đối với mày cũng là một điều xa xỉ. Nhưng tôi lại cảm thấy anh mới là người nên quỳ xuống cầu xin tôi tha mạng. Đồ không biết điều, nếu mày đã muốn mất mạng, tao sẽ thành toàn cho mày. Với tội danh này ở đây, cho dù tao lấy mạng mày, Trương Thiên Hào cũng không thể làm gì được tao. Thủ lĩnh Hắc Đạo Kinh Đô, Lâm Hải Thiên, người nắm quyền Hắc Đạo Kinh Đô. Lâm Hải Thiên đã đến. Bái kiến Lâm thủ lĩnh. Chúc Lâm thủ lĩnh võ vận xương long. Lâm thủ lĩnh, Tần Phóng, vốn dĩ tao muốn từ từ giày vào mày, nhìn vẻ mặt tự tin của mày biến thành tuyệt vọng. Đáng tiếc, niềm vui này chỉ có thể nhường lại cho Lâm thủ lĩnh rồi. Tên cuồng đồ to gan. Đã thấy Lâm thủ lĩnh, tại sao không quỳ xuống nghênh đón? Bảo tôi quỳ xuống. Một thủ lĩnh ngầm, còn chưa xứng. Tên hỗn xược. Lâm thủ lĩnh là thống soái tối cao của Hắc Đạo Kinh Đô, ngay cả tao cũng không dám nói chuyện với ngài ấy như vậy. Mày lấy đâu ra dũng khí đó? Chẳng lẽ là cái lạnh kiếm đế giả của mày sao? Cái gì? Lạnh kiếm đế giả? Rốt cuộc là chuyện gì? Lâm thủ lĩnh, người này giả mạo lạnh kiếm đế đến đây để lừa đảo, quả thực là to gan lớn mật. Tôi chẳng qua chỉ là thay mặt Hàn gia đến đòi lại khoản nợ, sao lại nói là lừa đảo? Thôi được rồi, chuyện giữa các người tôi không có hứng thú tham gia. Nhưng kiếm đế là người tôi kính trọng nhất đời, kẻ nào muốn làm ô nhục danh tiếng của ngài ấy tuyệt đối không tha thứ. Tần Phóng, nghe rõ chưa? Còn không mau quỳ xuống chịu tội. Sao anh có thể khẳng định lạnh kiếm đế trong tay tôi là giả chứ? Chuyện đã đến nước này, mày lại còn dám chối cãi? Diễn xuất thật quá chân thật. Tần Phóng, mày không đi làm diễn viên thì thật đáng tiếc. Đủ rồi, lạnh kiếm đế là thật hay giả? Mang qua đây, tôi nhìn một cái là biết ngay. Hãy tận hưởng trọn vẹn những giây phút cuối cùng của đời mày đi, lát nữa mày sẽ thành người mất mạng thôi. Thuộc hạ Lâm Hải Thiên xin quỳ bái kiếm đế đại nhân. Lâm thủ lĩnh, hắn ta chỉ là một tên phế vật bị diệt cả nhà, sao ông lại đối với hắn hành đại lễ như vậy? Kiếm đế lạnh vừa xuất hiện
tức là kiếm đế đích thân giá lâm. Tần tiên sinh đang giữ lệnh này thì đại diện cho kiếm đế. Ta hành lễ có gì sai sao? Chẳng lẽ nói kiếm đế lệnh đó là thật sao? Không thể nào. Hắn ta làm sao có thể sở hữu thần vật như thế? Khi ta còn trẻ đã từng may mắn nhận được sự giúp đỡ của kiếm đế, giúp ta từ một người bán cá nhỏ bé trở thành thủ lĩnh ngầm lớn nhất kinh đô. Mặc dù chưa từng gặp mặt kiếm đế, nhưng kiếm đế lạnh tôi tuyệt đối không thể nhìn nhầm. Bạch Trường Viễn, cậu đang nghi ngờ nhãn quan của tôi sao? Không dám. Tần tiên sinh, vừa rồi Lâm Mỗ đã bất kính với kiếm đế lạnh, tức là bất kính với kiếm đế, tội đáng mất mạng. Xin cậu đại diện cho kiếm đế giáng tội cho tôi. Đứng dậy đi. Người vô tâm thì vô tội. Cảm ơn. Tần tiên sinh, cậu đang giữ kiếm đế lạnh, tức là đại diện cho kiếm đế. Có việc gì cứ việc phân phó. Lâm Mỗ tuyệt đối không chần chừ. Không dám. Vị Bạch tiên sinh này quả thực là uy phong lớn quá. Tôi chẳng qua chỉ là thay mặt Hàn gia đòi lại khoản nợ. Hắn ta muốn kết tội mất mạng cho tôi, còn muốn lấy mạng tôi bằng những đau đớn nhất. Oai phong lớn đến mức này, ngay cả khi kiếm đế đích thân đến cũng không thèm để vào mắt đâu. Bạch Trường Viễn, cậu thật sự dám phạm thượng sao? Tần Phóng, mày đừng có ngậm máu phun người. Có phải ngậm máu phun người hay không, anh tự mình hiểu rõ trong lòng. Xúc phạm kiếm đế, tội đáng muôn mất mạng. Bắt hắn lại cho ta. Lâm Hải Thiên, tôi là cháu trai của Bạch Tổ, người đứng đầu 5 vị bộ trưởng, huyết mạch đích truyền của Bạch gia. Hôm nay ông lại dám vì tiểu tử này mà động đến tôi sao? Động đến cậu vì kiếm đế đại nhân. Tôi dù có đối đầu với thần tiên trên trời cũng không chớp mắt lấy một cái. Ra tay. Khoan đã. Lâm thủ lĩnh, xin chờ một chút. Bạch thiếu gia, khoản nợ mà anh nợ tôi hình như vẫn chưa trả cho tôi. Một kẻ như mày, tao chỉ cần động ngón tay là có thể nghiền mất mạng. Như con kiến hôi cũng xứng lấy tiền từ túi tao ra sao? Được. Tốt. Lâm thủ lĩnh, ông cứ tự nhiên. Tần Phóng, mày bảo bọn chúng đánh phế chân tao, ông nội tao sẽ không tha cho mày đâu. Tao muốn ông nội tao nghiền xương cốt chúng mày thành cho bụi. Bạch Trường Viễn, anh quả thật là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ mà. Được, nếu đã như vậy tôi sẽ làm theo ý anh. Tôi trả mà. Sớm biết như vậy, hà tất phải làm như vậy lúc ban đầu. Bạch thiếu gia, cảm ơn tiền của anh. Chúng ta hẹn ngày gặp lại. Tần Phóng, Lâm Hải Thiên, tao tuyệt đối sẽ không tha cho chúng mày. Tao thề, ta sẽ dùng tất cả các mối quan hệ của Bạch gia khiến chúng mày đồng thời hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này. Lâm thủ lĩnh, vừa rồi cảm ơn ông. Nếu không phải nhờ ông, số tiền này có lẽ còn phải tốn chút công sức mới lấy được. Tần tiên sinh khách sáo rồi, cậu cứ gọi tôi là Lão Lâm là được. Chỉ là tôi có một chuyện chưa rõ, xin cậu chỉ giáo. Nói tôi nghe xem. Kiếm đế lạnh là lệnh do chính kiếm đế ban ra. Theo những gì tôi được biết, chưa có người thứ hai có thể nắm giữ. Ngay cả chiến tướng số 1 dưới trướng kiếm đế Hỏa Phượng đại nhân cũng không được. Tại sao cậu lại có thể nắm giữ nó? Chẳng lẽ cậu là... Hiện tại kẻ địch ở trong tối, ta ở ngoài sáng. Tốt nhất là không nên bại lộ thân phận. Ông hiểu lầm rồi. Tôi không có thân phận gì đặc biệt, chỉ là kiếm đế đại nhân cảm thấy tôi bản tính cương trực chính nghĩa nên đã phá lệ ban cho tôi kiếm đế lạnh, cho phép tôi làm đặc sứ chuyên môn vì kiếm đế đại nhân mà diệt trừ tà ma, tiêu diệt kẻ gian. Ra là vậy. Sau này nếu có bất cứ việc gì cần đến tôi, cứ việc nói ra, tôi nhất định sẽ dốc toàn lực. Tôi quả thật có một chuyện cần ông giúp đỡ. Xin cứ nói.
Vâng, thuộc hạ sẽ lập tức phái người đi làm. Được, vậy nếu có tin tức gì, phiền ông báo cho tôi biết ngay lập tức. Được. Kính tiễn tiên sinh Tần. Quân doanh thiên phạt. Cô nói, cô đến để cầu xin cho Tần phóng sao? Tội hắn phạm phải là tội mất mạng đấy. Tôi dựa vào cái gì mà tha cho hắn một mạng? Doanh trưởng Châu, chỉ cần anh có thể tha cho Tần phóng một mạng, anh muốn tôi làm gì cũng được. Làm gì cũng được sao? Thật thú vị. Vậy chỉ cần cô làm cho binh lính trong quân doanh của ta đều vui vẻ hài lòng, ta có thể xem xét tha cho hắn một mạng. Chuyện này không phải cô nói làm gì cũng được sao? Hóa ra chỉ là nói suông thôi. Đúng vậy, chi bằng sớm lấy mạng thằng nhóc đó đi. Được, tôi đồng ý với anh. Hy vọng anh giữ lời hứa. Thật sảng khoái. Uống cạn ly rượu này đi, để ta xem thành ý của cô. Uống đi. Đây là rượu ngon đấy. Một chai trị giá mấy chục nghìn tệ. Cô thử nôn ra xem. Con đàn bà thối tha, dám đẩy tao hả? Mày chán sống rồi sao? Anh muốn làm gì? Anh đừng qua đây. Làm gì hả? Ăn no uống say rồi, đương nhiên là phải làm chuyện chính rồi. Tên khốn nạn kia, mày chán sống. Niệm Ảnh, Tần phóng, anh không sao rồi. Tốt quá, em yên tâm. Niệm Ảnh, anh sẽ đưa em về nhà ngay. Đừng bận tâm đến em. Anh mau đi đi. Anh mau. Niệm Ảnh. Tần phóng, mày vậy mà vẫn chưa mất mạng. Tốt quá. Bây giờ tội danh của mày lại tăng thêm một điều nữa rồi. Tấn công thống soái cấp cao của Hoa Quốc. Đám mất nhân tính các người, cậy mạnh hiếp yếu, cưỡng đoạt dân nữ, cũng được gọi là thống soái cấp cao sao? Các người nghĩ rằng Hoa Quốc thực sự không có luật pháp có thể quản được các người sao? Trong quân doanh này, tao chính là trời. Mày chỉ là một thiếu gia Tần gia nhỏ nhoi. Mày cũng muốn quản tao sao? Mày cũng không tự nhìn lại mình đi. Có xứng không? Xem ra năm đó tôi thật sự đã mù mắt rồi. Đem đám cặn bã các người kéo vào quân doanh, lại còn để các người trở thành tinh nhuệ của thiên tai thiết kỵ. Mày chiêu mộ bọn tao vào quân đội sao? Thật là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Mày thật sự nghĩ rằng mày cầm kiếm đế lạnh thì chính là kiếm đế bản tôn rồi sao? Mày chẳng qua chỉ là một con thú cưng được nuôi dưỡng bên cạnh Hỏa Phượng, một tên phế vật dựa vào việc ăn bám để leo lên vị trí cao mà thôi. Thật sự nghĩ mình là cái thá gì sao? Các ngươi làm điều sằng bậy như vậy, sỉ nhục vợ ta. Thật sự nghĩ rằng không ai có thể quản được các ngươi sao? Quản ta sao? Đừng nói là ngươi, cho dù Hỏa Phượng có ở đây cũng không đủ tư cách. Tốt lắm, Hỏa Phượng quản không được ngươi. Vậy còn kiếm đế thì sao? Hắn nói kiếm đế, hắn sẽ không mời đại nhân kiếm đế đến đây đấy chứ. Đại nhân kiếm đế cả đời ghét nhất chính là hành vi ức hiếp dân lành này. Nếu ngài ấy phát hiện chúng ta làm như thế này, nhất định sẽ không tha cho chúng ta. Đừng hoảng sợ. Các người thật sự nghĩ rằng cái tên nhóc chỉ biết nói lời khoác lác này sẽ mời được kiếm đế đến sao? Hơn nữa, có vị đại nhân kia chống lưng, cho dù kiếm đế thật sự đến, ta cũng không sợ. Lời ngươi nói là có ý gì? Vị đại nhân kia thần dũng vô song, chí mưu hơn người, chẳng bao lâu nữa sẽ bước lên vị trí trí cao vô thượng đó. Kiếm đế tính là cái thá gì? Cũng xứng đáng để cùng vị đại nhân kia đặt lên bàn cân so sánh sao? Sớm muộn gì cũng có một ngày ta sẽ dẫm lên đầu hắn để tạo nên con đường tiền đồ của ta. Xem ra các người thật sự quá ngông cuồng rồi. Là ta đã dung túng các người quá lâu rồi, khiến các người quên mất sự đáng sợ của ta rồi. Thôi vậy, hôm nay ta sẽ tiêu diệt hết đám họa hại các người. Vậy sao? Ta sợ quá đi mất. Ta rất muốn biết ngươi làm cách nào để xóa sổ bọn ta khỏi thế giới này. Người thân là doanh trưởng quân doanh thiên phạt, chắc hẳn vẫn còn nhớ thứ này chứ. Đây là mũi tên diệt long
Sao ngươi có thể có mũi tên diệt long được? Mũi tên diệt long là mũi tên tuyệt lạnh của thiên tai thiết kỵ. Nơi mũi tên đi qua, cỏ cây không mọc, không còn một ai. Xem ra ngươi vẫn chưa quên nó. Đừng. Kể từ nay về sau, trên đời sẽ không còn quân doanh thiên phạt nữa. Tần Phóng, ngươi thật sự đã dốc hết tâm sức rồi, lại bày ra một màn pháo hoa rách nát như thế này, suýt chút nữa đã lừa được tất cả bọn ta rồi. Đúng vậy, kiếm đế lạnh đều là do hắn trộm. Làm sao hắn có thể còn có lạnh tuyệt sát như mũi tên diệt long này chứ? Đám ngu xuẩn các ngươi, mất mạng đến nơi rồi mà vẫn không tự biết. Thật sự cảm thấy bị ai thay cho các ngươi. Vẫn còn cứng miệng sao? Tần Phóng, còn có trò gì nữa? Cứ việc dùng hết đi, bằng không ta sẽ tiễn ngươi xuống hoàng tuyền đấy. Còn về phần người đàn bà này của ngươi, ta sẽ thay người chăm sóc cô ta thật tốt. Đây là mỹ nữ nổi tiếng ở kinh đô đấy. Chơi đùa với cô ta chắc chắn sẽ rất mượt mà nhỉ. Ta còn cần thủ đoạn nào khác sao? Sẽ không mất bao lâu đâu. Cái nơi này của các ngươi sẽ biến thành một vùng đất hoang tàn, còn các ngươi cũng sẽ biến thành một cái xác. Tần Phóng, ngươi thật là viển vông. Cái tài năng nằm mơ giữa ban ngày này thật sự không ai sánh bằng. Ngươi thật sự nghĩ rằng dựa vào cái pháo hoa rách nát này thật sự có thể biến quân doanh thiên phạt của ta thành cho bụi sao? Cho dù là kiếm đế có đến, ngươi nghĩ hắn sẽ tin ngươi hay là sẽ tin ta? Đây là đang làm gì? Hãy trân trọng đi. Đợi ta đếm xong chính là lúc sinh mạng của các ngươi kết thúc. Ngươi cũng đếm xong rồi. Ta cũng có sao đâu. Cứu binh của ngươi đâu? Cứu binh ở chỗ nào vậy? Các ngươi thật to gan. Chuyện này là sao? Bên ngoài đã xảy ra chuyện gì? Không ổn rồi. Hỏa Phượng tấn công. Ngươi nói gì cơ? Hỏa Phượng, Trương Thiên Hào, các ngươi vậy mà vì thằng nhóc này dẫn binh tàn sát quân doanh thiên phạt của ta. Chẳng lẽ các ngươi không sợ kiếm đế đại nhân truy cứu trách nhiệm sao? Một tên rác rưởi phẩm hạnh không đoan chính lại xứng đáng nhắc đến kiếm đế đại nhân sao? Hôm nay chúng ta chính là đáp lại lệnh tuyệt sát của kiếm đế đại nhân, đến đây tiêu diệt các ngươi. Trương bộ trưởng tự xưng là đặt đại cục lên hàng đầu, tuyệt đối không bao giờ lấy công làm tư. Hỏa Phượng lại càng được gọi là đại nghĩa vô song. Không ngờ rằng các ngươi cũng tin lời gièm pha của kẻ tiểu nhân. Lời này của ngươi là có ý gì? Mũi tên diệt long quả thực là lệnh tuyệt sát của thiên tài thiết kỵ dùng để diệt sạch và đồ thành, nhưng cũng chỉ có kiếm đế mới có tư cách ban bố. Các ngươi nhẹ dạ tin lời thằng nhóc này, tự ý tàn sát quân sĩ thiên phạt của ta. Qua đêm nay e rằng khó thoát khỏi mất mạng. Nếu bây giờ các ngươi rút quân, ta vẫn có thể xem xét cầu xin kiếm đế đại nhân để các ngươi không đến mức phải mất mạng. Ngươi bây giờ trong mắt ta chỉ là một cái xác. Ngươi cười cái gì? Ngươi có tư cách gì mà cười? Ngươi tự ý bắn mũi tên diệt long, phát ra lệnh tuyệt sát. Ngươi nghĩ ngươi có thể thoát khỏi sự truy cứu trách nhiệm của kiếm đế đại nhân sao? Xem ra ngươi vẫn chưa hiểu rõ tình trạng hiện tại của ngươi. Sao ngươi lại chắc chắn rằng ta không có tư cách ban bố lệnh tuyệt sát? Hỏa Phượng mang theo Trảm Long kiếm bái kiến kiếm đế đại nhân. Hỏa Phượng, hắn là kiếm đế. Sao có thể như vậy được? Vị đại nhân kia khi phái ta ra tay, tôi rõ ràng đã điều tra thân phận của hắn. Hắn chỉ là một thiếu gia phế vật của nhà họ Tần thôi. Sao hắn có thể là kiếm đế được chứ? Thân phận của kiếm đế đại nhân vượt trên cửu thiên, cần gì cậu phải tin? Châu Thiên Ninh, cậu có ý đồ vu khống mưu hại kiếm đế đại nhân, tội đáng mất mạng vạn lần, còn không mau bó tay chịu trói, xin kiếm đế đại nhân xử lý. Châu chấu đá xe, cố chấp không tỉnh ngộ, dù sao cũng là mất mạng, chi bằng liều mạng một phen. Châu Thiên Ninh, cậu nắm giữ trọng binh, lấy quyền mưu lợi riêng, đáng lẽ phải lập tức xử tử. Nhưng tôi có thể cho cậu một cơ hội. Chỉ cần cậu nói ra kẻ đứng sau lưng cậu là ai, tôi có thể tha cho cậu một mạng, đẩy cậu vĩnh viễn vào vô biên cương vực, đời đời không được quay về nước. Tôi không thể nói, bằng không tôi sẽ mất mạng rất thảm. Cậu không nói, vậy bây giờ tôi sẽ lấy mạng cậu. Được, tôi nói, kiếm đế đại nhân, ngài đừng kích động. Kẻ nào dám hành thích trước mặt kiếm đế
Kẻ đã lấy mạng Vương Châu lúc trước chính là cô đúng không? Cũng coi như cô biết điều. Hắc y nhân biết không thể làm tổn thương tôi, 2 lần đều muốn lấy mạng người diệt khẩu. Nhưng cô cũng đừng coi tôi là kẻ ngốc. Kiếm đế đại nhân quả nhiên lợi hại. Nhưng có một điều, anh đã tính sai rồi. Cái gì? Lớn mật. Thiên uy của kiếm đế đại nhân thật sự đáng sợ quá. Tôi đi trước đây. Chúng ta hữu duyên gặp lại. Đuổi theo cho tôi, nhanh lên. Không cần. Ta nghĩ ta đã biết bọn chúng là ai rồi. Kiếm đế đại nhân, đây không phải là... Nơi này không nên ở lâu. Mau chóng đưa Niệm Ảnh rời đi, kẻo còn có những người khác ở đây. Vâng, thuộc hạ lập tức đi ngay. Đã đến lúc để các ngươi biến mất khỏi thế giới này. Cô mà cũng bị thương sao? Kiếm đế tay cầm Trảm Long kiếm, một kích giận dữ. Thật sự đáng sợ đến thế sao? Châu Thiên Ninh, tôi đã lấy mạng thay ngài rồi. Nhưng sau chuyện này, Tần Phóng chắc chắn đã đoán được thân phận của chúng ta rồi. Cô đã xử lý ổn thỏa chuyện này chưa? Vâng đại nhân. Tôi đã dẫn họa thủy về phía đông, có thể giúp chúng ta tranh thủ một chút thời gian. Nhưng chúng ta e rằng sẽ phải tổn thất một vài thế lực. Thay tôi nói với 3 người kia, kéo chân bọn họ lại. Đợi tôi mưu tính xong chuyện này, Tần Phóng chắc chắn phải mất mạng. Vâng. Sao nào? Thần vệ mà cậu nói đâu rồi? Không lẽ bị kẹt xe trên đường rồi sao? Đừng vội chứ, thần vệ sắp đến ngay đây. Nhìn kìa, đại nhân thần vệ đến rồi. Bây giờ mày ngay cả cơ hội quỳ xuống cầu xin cũng không có. Bạch thiếu, không xong rồi. 3 đại thần vệ tất cả đều mất liên lạc rồi. Mày nói gì? Đồ vô dụng. Xem ra 3 đại thần vệ mà cậu nói không đến được rồi. Hay là tôi tiễn cậu xuống dưới bầu bạn với bọn họ đi. Tần Phóng, mày đừng mừng quá sớm. Thần vệ là chiến lược độc quyền của ông nội tao. Chỉ có ông nội tao và ngọc bội tùy thân của ông ấy mới có thể điều động. Chờ tao phái người lấy ngọc bội tùy thân của ông nội tao đến, điều thần vệ tới, thì ngày mất mạng của mày sẽ đến. Không cần phiền phức như vậy. Tôi cho cậu này. Đây là ngọc bội mà ông nội tao ban cho 3 đại thần vệ. Sao mày lại có được? Đương nhiên là từ trên thi thể của họ lấy xuống. Không thể nào. 3 đại thần vệ công lực cái thế, trừ phi cường giả như kiếm đế đích thân ra tay, nếu không ai cũng không thể làm tổn thương họ. Tên phế vật như mày làm sao có thể lấy mạng được bọn họ? Trên ngọc bội này có kết nối khí tức sinh mạnh của họ. Là thật hay giả? Cậu nhìn xem chẳng phải sẽ biết sao? Không thể nào. Khí tức sinh mạnh trên ngọc bội thật sự đã biến mất rồi. 3 đại thần vệ thật sự đã mất mạng rồi. Điều này không thể nào. Xong rồi. Những phiền phức còn lại đều đã giải quyết xong. Đến lượt cậu rồi. Tần Phóng, đây là địa bàn của Bạch gia bọn tao. Tao không tin mày thật sự dám lấy mạng tao. Bạch tổ diệt Tần gia tôi, lại còn muốn động đến vợ con tôi. Hôm nay tôi phải ngay trước mặt Bạch tổ lấy mạng đích hệ của Bạch gia là cậu, để tế anh linh Tần gia tôi. Khẩu khí của cậu lớn thật đấy. Bạch tổ, ông cuối cùng cũng chịu xuất hiện rồi sao? Ông nội, Tần Phóng hắn ta không coi ai ra gì. Hắn ta coi danh dự của Bạch gia chúng ta như không có gì. Hắn ta còn lấy mạng 3 đại thần vệ của chúng ta. Cái gì? Tần Phóng hắn ta tội đáng mất mạng vạn lần. Ông tuyệt đối không được tha cho hắn. Tần Phóng, ta vốn dĩ niệm tình, trước đây có giao tình nhiều năm với Tần lão gia tử, mà tha thứ cho hành vi vô lễ của cậu. Nhưng không ngờ rằng cậu lại dám hành động càn rỡ đến mức này, lấy mạng 3 đại chiến lược cấp cao của Hoa quốc ta. Hôm nay không một ai có thể bảo vệ được cậu. Giao tình. Bạch tổ, ông lợi dụng tứ đại gia tộc bao vây ám sát Tần gia tôi, mưu toan sát hại vợ con tôi. Ông còn mặt mũi nhắc đến giao tình hai nhà với tôi sao? Không vội, lát nữa tôi sẽ tiễn ông xuống dưới bầu bạn với người Tần gia tôi, quỳ xuống tạ tội với họ.
Tần Phóng, ông nội tao là người đứng đầu trong 5 vị bộ trưởng của Hoa Quốc. Mày có tư cách gì mà dám nói chuyện với ông ấy như vậy? Mau quỳ xuống nhận lỗi với ông nội tao đi. Vậy sao? Vậy cậu nghĩ người như thế nào mới có thể đứng nói chuyện với ông ta? Đương nhiên đó phải là Kiếm Đế, quốc chủ, người mà một mình có thể địch lại vạn quân, mới xứng đáng ngồi ngang hàng với ông nội tao. Vậy cậu làm sao biết được tôi không phải là người đó? Chỉ bằng mày, một thiếu gia nhỏ bé của một gia tộc sa sút, cũng xứng đáng được so sánh với những người tao vừa nhắc đến sao? Nhắc đến tên mày, quả thực là một sự sỉ nhục đối với danh xưng của những nhân vật lớn đó. Vậy thì e rằng phải khiến cậu thất vọng rồi. Xin Kiếm Đế đại nhân hạ lệnh. Bạch Tổ, ta nhân danh Kiếm Đế ra lệnh cho người nhà họ Bạch các ngươi quỳ xuống. Kiếm Đế lệnh. Kiếm Đế, ngươi là Kiếm Đế? Điều này không thể nào, ngươi nhất định là giả mạo. Kiếm Đế đại nhân vốn dĩ khiêm tốn, nếu không phải vì muốn ổn định trật tự Hoa Quốc thì đã sớm phái người săn bằng nhà họ Bạch các ngươi rồi. Thế nào? Bây giờ đã đến lượt các ngươi quỳ xuống nói chuyện với ta rồi chứ? Bạch Tổ, Kiếm Đế đại nhân đã hạ lệnh rồi, ông còn chưa quỳ xuống sao? Kiếm Đế tính là cái thá gì? Trong mắt ta chẳng qua chỉ là một đống rác rưởi. Bạch Tổ, Kiếm Đế đại nhân là người tối cao nhất của Hoa Quốc, ông dám không tôn kính? Ông chán sống rồi sao? Giờ đây lão phu đã hoàn thành mưu đồ. Tần Phóng, hôm nay ta nhất định sẽ lấy mạng cậu để chứng minh công lao hiển hách của ta. Không diễn nữa sao? Cũng tốt, cũng cho ta một lý do chính đáng để lấy mạng ông. Quá vội vàng rồi người trẻ tuổi. Vở kịch hay chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Cậu không phải vẫn luôn muốn báo thù cho người Tần ra sao? Lão phu sẽ ở ngay bên trong đây rót rượu chờ đợi. Nếu cậu có gan thì cứ vào đi. Kiếm Đế đại nhân, bên trong này chắc chắn là đầy rẫy nguy hiểm, ngài tuyệt đối đừng nên hành động bốc đồng. Hay là chúng ta quay về điều động thiên tài thiết kỵ rồi tính tiếp. Kẻ thù ngay trước mắt, ta không thể chờ đợi được nữa. Ta sẽ vào trước một mình. Ông ở ngoài chờ lạnh, nhưng mà không có nhưng nhị gì hết. Tần Phóng, tao đã sớm nóng lòng muốn nhìn thấy bộ dạng lúc mày bị lấy mạng rồi. Phải rồi, còn có Hàn Niệm Ảnh nữa. Tao đã sớm muốn chơi mất mạng cô ta rồi. Tao sẽ cho cô ta xuống dưới bầu bạn với mày. Thằng khốn, đây là bài học dành cho cậu. Đợi ta lấy mạng Bạch Tổ, người tiếp theo chính là cậu. Ta không thể không khâm phục dũng khí của cậu. Cậu thật sự dám một mình bước vào. Bạch Tổ, ta cũng không ngờ ông lại dám một mình đối diện với ta. Sao thế? Chịu thua rồi sao? Chịu thua? Cậu sẽ không ngây thơ nghĩ rằng cậu thực sự có thể lấy mạng được ta chứ? Vậy thì ông cứ thử xem. Ta chỉ hỏi một chuyện, ông vì sao lại đối xử với Tần gia ta như vậy? Không có vì sao cả. Tất cả những kẻ cản đường ta đều phải mất mạng. Tần Phóng, cậu xem bộ chén sứ xương này của ta thế nào? Đây là dùng xương sọ của người Tần gia mà nung thành đấy. Rót rượu ngon vào đây, đặc biệt thơm ngon. Cậu cũng nếm thử một chén đi. Khốn kiếp, ông nội ta đối đãi với ông như ruột thịt. Ông vì chuyện như thế này lại dám diệt cả Tần gia ta, còn sỉ nhục hài cốt ông nội ta. Hôm nay ta sẽ lấy mạng ông. Kiếm Đế đại nhân của chúng ta nổi giận rồi sao? Ta chẳng qua chỉ lấy mạng cả Tần gia cậu thôi mà. Ta còn có thể giúp cậu một việc nữa, đó là đưa tất cả những người quan trọng bên cạnh cậu xuống dưới bầu bạn với họ. Ví dụ như vợ cậu, Hàn Niệm Ảnh. Khốn kiếp, hôm nay ta sẽ tiến ông xuống địa ngục. Cậu thật sự nghĩ rằng ta chỉ có một mình đối diện với cậu mà không có hậu chiêu sao? Ra đây đi,
gặp gỡ vị kiếm đế đại nhân trẻ tuổi của chúng ta. Quốc chủ, ngài, sao ngài lại ở đây? Tần Phóng, người thân là kiếm đế, lại gây ra nội loạn ở Hoa Quốc. Ngươi có biết tội không? Quốc chủ, là Bạch Tổ diệt Tần gia ta trước. Ta đây là, đừng nói nhảm. Bước ra khỏi Bạch gia, nếu không hôm nay ta sẽ tước đoạt vị trí kiếm đế của ngươi. Nói hay lắm. Đây mới là lời mà quốc chủ anh minh thần võ của Hoa Quốc chúng ta nên nói. Bạch Tổ, rốt cuộc ông đã làm gì quốc chủ? Lại dám khống chế tâm trí của ngài ấy? Ông muốn tạo phản sao? Tạo phản? Đợi ta trừ khử cái tên họa hoạn lớn nhất là cậu. Ta mới là quốc chủ chân chính của Hoa Quốc. Đến lúc đó, tất cả mọi thứ đều sẽ thuộc về ta. Còn các ngươi mới chính là những tên giặc tạo phản. Dã tâm của Bạch Tổ đã lộ rõ. Quốc chủ, ngài thật sự muốn làm ngơ sao? Ta biết, nhưng ta cũng không còn cách nào khác. Được, nếu đã như vậy, ta sẽ thay Hoa Quốc trừ khử tên giặc khốn kiếp nhà ông. Kiếm đế đại nhân của chúng ta thật là uy phong lẫm liệt quá. Ngươi lại dám ngay cả quốc chủ cũng không để vào mắt. Quốc chủ, đến lượt ngài ra tay rồi. Lấy mạng hắn đi. Nhưng cái gì? Ngài đừng quên, cháu trai của ngài vẫn còn trong tay ta. Quốc chủ, ngài lại. Tần Phóng, ta xin lỗi. Ta cũng không còn cách nào khác. Tốt, làm tốt lắm. Nhìn thấy kết quả ngày hôm nay, cũng không uổng công ta mưu tính nhiều năm như vậy. Ngươi bớt nói nhảm đi. Việc ngươi bảo ta làm, ta đã làm cho ngươi rồi. Thả cháu trai của ta ra. Quốc chủ đại nhân lo lắng rồi sao? Cháu trai của ngài đang ở chỗ ta, được chăm sóc rất tốt. Chỉ cần ngài giao vị trí quốc chủ lại cho ta, cháu trai của ngài tự nhiên sẽ bình an vô sự trở về bên ngài. Điều này khác với những gì ngươi đã nói trước đây. Ông chú ý thái độ nói chuyện của mình đi. Ông bây giờ ở trước mặt ta không phải là quốc chủ, mà là một con thú cưng bị ta đeo vòng cổ. Ta cảnh cáo ông, nếu còn dám nói chuyện với ta như vậy nữa, ta sẽ không đảm bảo được sự an toàn của cháu trai ông đâu. Hơn nữa, cháu trai của quốc chủ Hoa Quốc chắc chắn sẽ có rất nhiều người muốn lấy mạng nó. Tên tiểu nhân nhà ngươi, nếu ngươi dám động đến một sợi lông tơ của cháu trai ta, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Tiểu nhân, trên thế giới này chỉ có tiểu nhân mới có thể sống tốt hơn. Ông nghĩ rằng ta sẽ giống như tên ngu xuẩn này, chỉ biết hành sự bằng vũ lực sao? Tần Phóng ơi là Tần Phóng, cứ để cậu mất mạng như thế này, thật sự là quá hời cho cậu rồi. Cậu hại ta tổn thất nhiều như vậy, ta phải treo thi thể của cậu lên trên kinh đô. Ta muốn tất cả mọi người đều thấy, kẻ nào đối đầu với Bạch Tổ ta chỉ có một con đường mất mạng. Ngay cả kiếm đế đại nhân như cậu cũng không ngoại lệ. Xin lỗi, e rằng phải khiến ông thất vọng rồi. Cậu chưa mất mạng. Cậu không phải đã bị quốc chủ lấy mạng rồi sao? Ông thật sự nghĩ rằng ta trở thành kiếm đế chỉ dựa vào sức mạnh võ thuật vô địch thiên hạ sao? Cậu nói gì? Cậu muốn đi thảo phạt Bạch gia? Đúng vậy quốc chủ. Bạch Tổ đã lên kế hoạch tiêu diệt cả nhà họ Tần tôi. Giờ đây tôi đã nắm được bằng chứng. Ngày mai tôi sẽ báo thù Bạch gia. Bạch Tổ này lại dám lén lút làm nhiều chuyện thương thiên hại lý như vậy,
Thật đáng tội mất mạng vạn lần. Nhưng mà tôi không thể giúp cậu. Bởi vì quốc chủ, tôi biết ngài đang lo lắng điều gì. Tôi đã phái người đi xử lý rồi, nhưng bây giờ vẫn cần thêm chút thời gian. Vì vậy quốc chủ, tôi cần ngài phối hợp diễn một màn kịch với tôi. Diễn kịch. Các ngươi lại đang diễn kịch. Đồ khốn kiếp, ngươi dám đùa dẫn ta. Ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa, lấy mạng hắn đi. Bằng không, ngươi sẽ không bao giờ gặp lại cháu trai của ngươi nữa. Quốc chủ, không cần lo lắng. Tôi đã phái thủ hạ của tôi đi xử lý rồi. Cháu trai của ngài đã an toàn, không cần phải bị hắn khống chế nữa. Được. Vậy thì ngươi cứ chờ mà nói lời vĩnh biệt với cháu trai của ngươi đi. Khốn kiếp, nghe điện thoại đi. Kiếm đế đại nhân, thuộc hạ đã đưa cháu trai quốc chủ từ phía Bắc Kim quốc cứu về Hoa quốc rồi. Không thể nào. Chuyện này, ta ngay cả người thân tín nhất của ta cũng không hề nói cho biết. Làm sao các ngươi có thể biết được nơi ẩn náu của cháu trai quốc chủ? Không thể không nói, mưu đồ của ông quả thực rất tốt. Tiêu diệt Tần gia, hại vợ con ta. Một loạt hành động này đều là để chuyển hướng sự chú ý của ta và quốc chủ, để thủ hạ của ông bí mật tìm ra tung tích cháu trai quốc chủ. Nhưng có một chuyện, ông đã tính sai rồi. Không phải tất cả quân cờ đều nằm ở Hoa quốc. Bọn quân phiệt cát lợi, đám phế vật này lại dám phản bội ta để ngươi lợi dụng. Không, bọn quân phiệt Kim quốc chỉ biết tiền, không biết chủ. Ta chỉ là cho bọn chúng một chút lợi ích nhỏ thôi, là bọn chúng ngoan ngoãn thả người về cho ta rồi. Chẳng qua là tìm được cháu trai quốc chủ lại tốn của ta không ít thời gian. Bằng không, ông nghĩ ta sẽ ở đây diễn kịch cho ông xem sao? Đại sự ta đã mưu tính bấy lâu nay, vậy mà lại bị hủy hoại trong tay những tên tham tiền khốn kiếp của Kim quốc này. Bạch tổ, đến nước này rồi, ông đã không còn thủ đoạn nào khác nữa rồi nhỉ? Nếu đã như vậy, vậy thì ta tiễn ông lên đường thôi. Kiếm đế, hãy để ta. Tên mất nhân tính này đã làm hết mọi chuyện thương thiên hại lý. Ta thân là quốc chủ Hoa quốc, phải tự tay trừ hại cho dân. Mối thù diệt Tần gia của ta sẽ tự tay báo thù. Các người thật sự nghĩ rằng ta sẽ bó tay chịu trói như vậy sao? Tần Phóng, ngươi e rằng đã quên mất một người quan trọng nhất rồi nhỉ? 3 đại thần vệ đã hoàn toàn bị tôi tiêu diệt hết. Bạch gia đã hoàn toàn không còn sức chiến đấu. Tại sao hắn vẫn có thể bình tĩnh như vậy? Không đúng. Người trước đó ám sát Vương Châu và Châu Thiên Ninh đâu rồi? Chẳng lẽ là Niệm Ảnh? Hỏa Phượng, mau quay về Hàn gia, đảm bảo Niệm Ảnh an toàn. Vâng, thuộc hạ lập tức quay về. E rằng không kịp rồi. Tần Phóng, cứu em. Niệm Ảnh, muốn người phụ nữ của anh được an toàn thì hãy thả bộ trưởng Bạch ra. Nếu không thì cô... Rốt cuộc ông đã làm gì Niệm Ảnh rồi? Nếu muốn trách thì hãy trách cậu quá trẻ tuổi, quá tự đại. Cậu đã điều tất cả tinh nhuệ ra khỏi Hàn gia. Điều này mới khiến ta có cơ hội thừa cơ. Tần Phóng, bây giờ cậu chính là kẻ đang bị đeo vòng cổ. Lão già khốn kiếp. Đánh đi. Cậu cứ tùy ý đánh. Tất cả những gì cậu làm với ta hôm nay, ta đều sẽ trả lại gấp 100.000 lần trên người phụ nữ của cậu. Cho hắn đi. Kiếm đế, tuyệt đối không được. Tên mất nhân tính này, nếu để hắn rời đi, nhất định sẽ trở thành tai họa của Hoa quốc. Đúng vậy, kiếm đế đại nhân, ngài phải đặt đại cục lên hàng đầu. Ta đã nói rồi, cho hắn đi. Sau này, nếu có bất kỳ vấn đề gì xảy ra, ta sẽ một mình gánh chịu. Tần Phóng, cậu đừng tưởng hôm nay cậu tha cho ta. Ta sẽ tha cho cậu. Ta muốn dùng máu của cậu để rửa sạch nỗi nhục của ta.
Nếu ông dám động đến một ngón tay của Hàn Niệm Ảnh, cho dù ông có trốn đến chân trời góc bể, ta cũng tuyệt đối sẽ không tha cho ông. Ông nội, chuyện này là sao? Sao ông lại bị thương nặng như vậy? Đừng nói nữa, đi đến phía Bắc Kim Quốc. Ta còn có một đội vũ trang ở đó. Chúng ta chỉ cần đến được đó mới có thể giữ được mạng sống. Đi thôi. Kiếm Đế đại nhân có lệnh, phàm là người của Bạch gia đều phải mất mạng. Ông, cho bọn họ đi. Quốc chủ, Kiếm Đế đại nhân, đây là vì sao? Niệm Ảnh đang ở trong tay bọn họ. Phu nhân, Kiếm Đế đại nhân, thuộc hạ bảo vệ không chu toàn, để phu nhân gặp phải tai ương này. Hỏa Phượng nguyện lấy tính mạng để tạ tội. Muốn mất mạng đến vậy sao? Vậy thì lấy mạng Bạch Tổ, rồi cô hãy mất mạng. Kiếm Đế, cậu yên tâm, để cứu cháu trai tôi, cậu đã phải trả giá rất nhiều. Giờ đây, cho dù phải huy động toàn bộ tài nguyên của Hoa Quốc, tôi cũng phải tìm ra vợ con của cậu. Tần Phóng, nếu cậu muốn cứu người phụ nữ của mình, hãy đến phía Bắc Kim Quốc. Truyền lệnh của ta, điều động toàn bộ thiên tài thiết kỵ san bằng phía Bắc Kim Quốc. Tuyệt đối không được. Lần trước ngài định điều động thiên tài thiết kỵ đã gây ra sự bất mãn của nhiều cấp cao Hoa Quốc. Lần này ngài lại dẫn đại quân tấn công vào Kim Quốc, thuộc hạ e rằng sẽ khiến họ liên kết lại để luận tội ngài. Đúng vậy, Kiếm Đế đại nhân, ngài cần phải suy nghĩ kỹ trước khi hành động. Ta không thể quan tâm nhiều đến thế nữa. Cho dù ta có mất vị trí kiếm đế này, cho dù ta phải mất mạng, ta cũng phải bảo vệ Niệm Ảnh an toàn. Kiếm Đế, cứ làm đi, bất cứ chuyện gì ta sẽ gánh vác. Mọi người nghe lệnh, lập tức khởi hành, chinh phạt Kim Quốc, cứu vợ ta về. Vâng, thuộc hạ tuân lệnh. Niệm Ảnh, đợi anh sẽ cứu em về ngay đây. Quân doanh phía Bắc Kim Quốc. Tần Phóng đáng mất mạng, hủy hoại đại kế nhiều năm của ta, hại ta phải trốn ở nơi này. Sẽ có một ngày ta sẽ lấy mạng hắn. Ông ơi, khi nào chúng ta mới có thể về Hoa Quốc đây? Cái nơi không một bóng người này, cháu không thể chịu đựng thêm một phút nào nữa. Con nóng lòng rồi sao? Trong tay chúng ta chỉ cần có người này tồn tại, việc trở lại Hoa Quốc, tái tạo đỉnh cao chỉ là vấn đề thời gian thôi. Anh định làm gì? Anh thả tôi ra. Làm gì hả? Tần Phóng hắn đã khiến chúng tôi thê thảm như vậy, tôi cũng phải khiến hắn nếm trải nỗi đau tột cùng nhất. Qua đây. Không ổn rồi, Tần Phóng dẫn theo thiên tài thiết kỵ tấn công vào rồi. Bạch Tổ, ta đến lấy mạng ông đây. Tần Phóng, cậu thật sự dám đến phía Bắc Kim Quốc sao? Cậu đúng là tự chui đầu vào lưới. Cũng tốt, điều này giúp ta đỡ tốn công sức. Tần Phóng, sao anh lại đến? Anh mau đi đi, anh sẽ mất mạng ở đây đấy. Câm miệng. Ở đây khi nào đến lượt cô nói chuyện? Dậy đi. Tần Phóng, mày đến thật đúng lúc. Nếu không, làm sao mày có thể nhìn tao đã làm ô uế vợ mày như thế nào chứ? Thế nào? Trong lòng không dễ chịu đúng không? Nếu cậu dám động vào Niệm Ảnh dù chỉ một ngón tay, tôi nhất định sẽ không tha cho cậu. Không tha cho tao hả? Mày có nhầm lẫn gì không? Đây không phải là Hoa Quốc. Cái thân phận kiếm đế gì đó của mày ở đây chẳng có tác dụng gì cả. Kiếm đế. Tần Phóng,
Anh lại là kiếm đế sao? Niệm Ảnh, anh xin lỗi. Lẽ ra anh muốn đợi giải quyết xong những rắc rối này rồi anh mới nói cho em biết. Nhưng anh... Tần Phóng, cậu chạy đến đây chỉ để cùng người phụ nữ của cậu ở đây trò chuyện phiếm sao? Trường Viễn, cho hắn ta biết tay đi. Dừng tay. Rốt cuộc các người muốn tôi làm gì mới chịu tha cho Niệm Ảnh? Được thôi, vậy bây giờ mày quỳ xuống đi. Có lời gì thì quỳ xuống rồi nói. Ý kiến hay đấy. Để cho vị đại nhân kiếm đế kiêu ngạo phải quỳ xuống, chà đạp lên lòng tự trọng của hắn. Đừng. Tần Phóng, anh đừng nghe lời bọn chúng. Cho dù anh có chịu nhún nhường thì bọn chúng cũng sẽ không tha cho em đâu. Câm miệng. Cô mà dám nói thêm một lời nào nữa, tôi sẽ lấy lưỡi cô ra đấy. Tần Phóng, nếu mày còn không quỳ xuống, tao không dám đảm bảo sự an toàn của vợ mày đâu. Được, tôi quỳ. Tần Phóng, kẻ thống lĩnh thiên tài thiết kỵ, vị đại nhân kiếm đế kiêu ngạo, không ai bì kịp. Hôm nay thì có thể làm được gì? Cậu chẳng phải vẫn là quỳ dạp dưới chân Bạch gia ta sao? Cái gì mà chí cao vô thượng? Mày chẳng qua chỉ là một tên ngu xuẩn không có đầu óc mà thôi. Mày dám đến phía Bắc Kim Quốc là quyết định sai lầm nhất mà đời mày từng làm. Hôm nay, người phụ nữ này và cả mày đừng hòng rời đi. Không, hôm nay chính là ngày tàn của Bạch gia các người. Còn dám mạnh miệng sao? Lại đây cho tao, quỳ dưới chân tao, liếm sạch chân tao đi. Mơ đi. Nếu đã như vậy, vậy thì hãy nói lời tạm biệt với người phụ nữ của mày đi. Tần Phóng, chúng ta hẹn kiếp sau gặp lại. Sao còn chưa ra tay? Trường Viễn, Tần Phóng, mày dám lấy mạng cháu trai tao, hôm nay tao sẽ bắt tất cả bọn mày phải đền mạng. E rằng bây giờ bên ngoài không một ai có thể nghe thấy giọng nói của ông đâu. Đại nhân kiếm đế, người bên ngoài đã bị chúng ta tiêu diệt hết rồi. Mày nói gì? Mày dám điều động toàn bộ thiên tài thiết kỵ của Hoa Quốc đến đây sao? Mày không sợ vị trí kiếm đế của mày không giữ được sao? Tôi thay Hoa Quốc trừ khử tai họa, cứu vợ con tôi, có gì đáng sợ? Bạch Tổ, đừng giãy giụa nữa. Bây giờ bên ngoài toàn là người của chúng tôi. Ông đã không còn đường thoát rồi. Bọn mày nghĩ tao sẽ bó tay chịu trói sao? Mày đừng quên, tao vẫn còn một con tin đấy, Hỏa Phượng. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lấy mạng Tần Phóng cho tao. Kiếm đế đại nhân cẩn thận. Sao có thể chứ? Ám sát thuật của tôi đã đứng đầu thiên hạ rồi. Sao anh có thể phát hiện ra? Cùng một chiêu thức, tôi sao có thể trúng chiêu 2 lần? Cô còn chiêu thức nào thì cứ dùng hết ra đi. Bạch đại nhân, thuộc hạ vô dụng, đã không thể lấy mạng được kiếm đế. Đồ ngu xuẩn, như vậy mà cô vẫn không thể lấy mạng được Tần Phóng. Tôi nuôi cô để làm gì? Cô ta vì ông xông pha sinh tử, ông lại đối xử với cô ta như vậy. Tôi thực sự cảm thấy không đáng thay cho cô ta. Cô ta là một tay sai mà tao nuôi dưỡng. Vẫn chưa đến lượt mày quản đâu. Cô gái, kẻ này bạc tình bạc nghĩa như vậy, cô còn liều mạng vì hắn ta như thế, chi bằng gia nhập thiên tài thiết kỵ của tôi. Bạch đại nhân có ơn với tôi nặng tựa Thái Sơn, giống như ơn tái tạo. Tôi tuyệt đối không thể nào phản bội ngài ấy. Không biết tốt xấu, kiếm đế đại nhân hảo tâm thu nhận cô lại xem như lòng lừa dạ chó. Thật đáng tiếc, một người như vậy lại ngu xuẩn đến mức này. Vậy thì cứ để tôi tiễn các người cùng lên đường đi. Bạch đại nhân, tôi sẽ chặn bọn họ lại. Ngài mau đi đi, hôm nay không ai có thể ngăn cản tôi lấy mạng Bạch Tổ. Có thể mất mạng vì tôi, đó là vinh hạnh của cô. Ông nghĩ rằng ông làm như vậy là có thể chạy thoát sao? Trương Thiên Hào, ông, tôi phụng mệnh kiếm đế đại nhân, đã đợi ông từ lâu rồi. Hôm nay chính là ngày mất mạng của ông. Bây giờ bên ngoài toàn là thiên tài thiết kỵ, lại còn có tôi và Hỏa Phượng ở đây. Ông đã không còn đường thoát thân rồi. Điều này không thể nào, không thể nào. Ta mới là vương giả chân chính, ta không thể thất bại. Quốc chủ và kiếm đế đại nhân,
đều đã hạ lệnh tru sát ông, muốn lấy mạng ông. Ông lại còn đang nằm mơ giữa ban ngày. Ông quả thực là hết thuốc chữa rồi. Kiếm đế đại nhân, thuộc hạ xin thỉnh mệnh, xin lấy đầu kẻ này để chứng minh thiên uy vô thượng của ngài. Không cần, tôi tự mình lấy. Tần Phóng. Không, kiếm đế đại nhân, tôi không nên đối đầu với cậu. Cậu xem xét tình nghĩa giữa tôi và ông nội cậu, đã quen biết nhau nhiều năm. Xin đừng lấy mạng tôi. Tình nghĩa? Lúc trước ông diệt Tần gia của tôi, sao không nghĩ đến tình nghĩa? Lúc ông bắt cóc vợ tôi, sao không nghĩ đến tình nghĩa? Bây giờ mới nói đến tình nghĩa. Muộn rồi. Cậu thật sự muốn tận diệt sao? Không phải tôi tận diệt, mà là do ông tự gây ra nghiệp chướng. Không thể sống. Cho dù hôm nay phải mất mạng ở đây, tôi cũng phải kéo theo một kẻ chôn cùng. Không biết hối cải. The film was translated and narrated by M Media. Chúc mừng kiếm đế đại nhân, đại thù đã được báo. Đi thôi, chúng ta về nhà. Kiếm đế đại nhân đã ban ân huệ, đã thả các người về Hoa Quốc rồi. Các người còn ở đây làm gì nữa? Chúng tôi về đó làm gì? Ở đây có thể kiếm được tiền lớn. Về Hoa Quốc, chúng tôi là những kẻ rác rưởi, chẳng đáng một xu. Đúng vậy giám đốc, chúng tôi nguyện ý đi theo anh. Ở đây kiếm được tiền lớn. Được, rất tốt. Tôi thích những người như các cậu. Hôm nay ngủ dưới sàn, ngày mai làm ông chủ. Hôm nay ngủ dưới sàn, ngày mai làm ông chủ. Biệt thự Tần gia. Ngữ Nhi, ở đây đẹp không con? Tối nay con muốn ăn gì nào? Thịt kho tàu. Lại ăn thịt kho tàu sao? Con không sợ béo sao? Không sợ, kiếm đế đại nhân. Gần đây anh có mệt mỏi không? Ăn một quả đi. Niệm Ảnh, em lại trêu chọc anh rồi. Anh đã chán ghét kiểu cuộc sống lừa lọc đấu đá lẫn nhau này rồi. Ngày hôm qua anh đã gửi đơn từ chức lên quốc chủ rồi. Cái gì? Tần Phóng, anh thật sự cam lòng sao? Vị trí kiếm đế anh chưa bao giờ bận tâm. Chỉ cần em và Ngữ Nhi có thể mãi ở bên cạnh anh đã thấy mãn nguyện rồi. Tần Phóng, anh thật tốt, tuyệt vời quá. Cuối cùng bố cũng có thể đưa con đi công viên giải trí chơi rồi. Được, ngày mai bố sẽ đưa con đi. Kiếm đế đại nhân, có tin khẩn cấp. Cậu không phải là binh sĩ trấn thủ biên cương sao? Chuyện gì vậy? Sao lại bị thương nặng thế này? Kiếm đế đại nhân, không ổn rồi. Quân đội Ưng Liên bang lại xâm lược biên cương lần nữa. Cái gì? Tôi không phải đã lấy mạng một thiên sứ thần của bọn chúng rồi sao? Sao chúng còn dám đến xâm phạm? Thật sự cho rằng Hoa Quốc ta không có người sao? Bọn chúng chính là biết kiếm đế đại nhân đã từ chức hôm qua nên mới dám làm càn như vậy. Tôi thay mặt hàng tỷ người dân Hoa Quốc xin lệnh, xin kiếm đế hãy tập hợp trở lại quân đội. Nhưng mà tôi đã hứa với Niệm Ảnh rồi. Anh đi đi. Tần Phóng, đây là trách nhiệm của anh. Em đợi anh. Đúng vậy bố. Bố chính là đại anh hùng cái thế của Hoa Quốc chúng ta đó. Tuyệt đối không thể để người khác coi thường Hoa Quốc chúng ta. Được, vậy thì hãy để bọn chúng xem uy thế diệt thế của thiên tai thiết kỵ chúng ta. Hỏa Phượng, truyền lệnh của ta, lập tức đi đến biên cương, tiêu diệt kẻ địch xâm phạm Hoa Quốc ta. Trong đời này lại được thấy uy phong của tướng quân, thật là vinh hạnh. Cậu lập tức đi đến biên cương, nói với bọn giặc của Ưng Liên bang, Tần Phóng ta đã trở lại. Rõ. Niệm Ảnh, Ngữ Nhi, hãy đợi anh trở về.